안녕하세요. Xin chào mọi người ạ. 먼저 한 주간 이 전도 집회 시간과 여건을 허락해 주신 하나님께 감사와 영광을 드립니다. Đầu tiên thầy xin gửi lời cảm tạ dâng vinh quang lên Đức Chúa Trời là đấng đã giúp cho một tuần hội thảo Kinh Thánh vừa qua được diễn ra một cách tốt đẹp ạ. 예, 그리고 우리 형제자매님들도 수고 Và 많으셨습니다. anh chị em của chúng ta cũng đã vất vả nhiều trong một tuần vừa qua rồi ạ. 새로 오신 분들도 고생 많으셨고요. Những người mới cũng đã vất vả nhiều rồi ạ. 예, 이제 오늘 마지막 날인데 Hôm nay là buổi cuối rồi ạ. 예, 오늘 또 말씀과 또 교제를 통해서 힘을 얻으시고 또 평안을 얻으시는 귀한 시간이 되었으면 좋겠습니다. Mong rằng thông qua buổi hôm nay mà chúng ta có thể có một cái thời gian quý báu cũng như đầy ý nghĩa. 예, 같이 기도하고 Chúng ta cùng 시작하겠습니다. cầu nguyện và bắt đầu. 은혜로우시고 자비로우신 우리 아버지 하나님 진심으로 감사드립니다. Chúng con thực sự dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha ân điển và đầy dẫy tình yêu thương. 아무것도 아닌 저희 창조해 주시고 예수님의 보혈로 구원해 주심을 감사드립니다. Chúng con cảm tạ Chúa vì Ngài đã cứu vớt. Chúng con là những người không ra gì cả, nhưng Chúa đã cứu vớt chúng con bằng huyết của Đức Chúa Giêsu. 저희가 구원받기까지 기다려 주시고 또 참아 주심도 감사드리며 Chúng con cũng cảm tạ Chúa vì Ngài đã chờ đợi và chịu đựng cho đến khi chúng con nhận được sự cứu rỗi. 구원받은 이후 오늘까지 주님 몸된 교회 안에서 양육해 주시고 또 보호해 주심도 Chúng 감사드립니다. con cũng cảm tạ Chúa vì Ngài luôn dưỡng dục và bảo vệ chúng con cho đến khi chúng con ở trong Chúa cho đến bây giờ. 이번 전도 집회 때 구원받으신 분들 주님 몸된 교회 안에 온전히 뿌리를 내릴 수 있도록 더욱 Vậy 도와주시옵소서. xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho những người mới nhận được sự cứu rỗi lần này có thể đâm rễ thật sâu ở trong hội thánh của Chúa. 또 아직 구원받지 못한 분들 계시다면 그 마음 붙들어 주셔서 이 아버지 말씀 듣고 구원받고 주님 배울 수 있도록 자비를 베풀어 주시옵소서. Vậy xin Chúa Ngài ban cho sự nhân từ. Nếu như có ai vẫn chưa nhận được sự cứu rỗi thì xin Chúa Ngài nắm giữ lấy tấm lòng của người đó để cho người đó có thể tiếp tục lắng nghe lời của Chúa. 오늘 이 시간 함께 하시는 하나님께서 각 사람에게 필요한 말씀으로 저희 마음 가운데 가득 채워 주시길 간구드립니다. Vậy xin Chúa Ngài lấp đầy trong tấm lòng của chúng con những lời cần thiết trong buổi hôm nay. 오늘의 모든 시종도 오직 전능하시고 자비로우신 주님께만 의지합니다. Chúng con xin giao phó mọi thời gian hôm nay lên Đức Chúa Trời là đấng toàn năng và toàn trí. 저희를 구원하여 주신 고마우신 예수님 이름으로 Chúa là 기도드렸습니다. đấng cứu vớt chúng con và chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 신약 성경 누가복음 23장입니다. Chúng ta cùng mở sách Kinh Thánh Tân Ước Luca đoạn 23. Luca đoạn 23. 신약 성경 누가복음 23장 Sách Kinh Thánh Tân Ước Luca đoạn 23. 32절 그리고 33절입니다. Câu 32 và câu 33. 제가 읽겠습니다. Thầy sẽ đọc ạ. 또 다른 두 행악자도 사형을 받게 되어 예수와 함께 끌려가니라. Họ cũng giải hai tên tội phạm khác để xử tử chung với Ngài. 해골이라 하는 곳에 이르러 거기서 예수를 십자가에 못 박고 두 행악자도 그렇게 하니 하나는 우편에 하나는 좌편에 있더라. Khi đến một chỗ gọi là đồi sọ, họ đóng đinh Ngài vào thập tự giá cùng với hai tên tội phạm, một tên bên phải, một tên bên trái Ngài. 네, 우리에게는 정말 중요하고도 심각한 문제가 있습니다. Đối với mỗi chúng ta thì có vấn đề rất nghiêm trọng và rất là quan trọng ạ. 예, 바로 죽음에 대한 문제입니다. Đó chính là vấn đề cái chết ạ. 우리 모두는 언젠가 죽습니다. Tất cả chúng ta, ai rồi một ngày nào đó cũng sẽ chết ạ. 죽지 않은 사람 예외가 없습니다. Không có ai là không chết cả. 그런데 놀랍게도 자기 죽음에 대해서 진지하게 생각하는 사람이 드뭅니다. Nhưng mà một điều đáng kinh ngạc ở đây là không mấy ai lại suy nghĩ một cách nghiêm túc về cái chết của bản thân mình ạ. 노후를 준비하는 사람들은 많지만 사후를 준비하는 사람은 적습니다. Mặc dù có nhiều người chuẩn bị cho tuổi già nhưng lại có ít người chuẩn bị cho thế giới sau khi chết ạ. 우리는 반드시 죽기 때문에요. Bởi vì nhất định chúng ta sau này rồi sẽ chết ạ. 우리 모두는 죽음을 반드시 준비해야 합니다. Bởi vậy nên tất cả chúng ta ai rồi cũng phải chuẩn bị cho cái chết ạ. 왜냐하면 죽음 이후 우리는 하나님을 만납니다. Bởi vì sau khi chết chúng ta nhất định sẽ gặp Đức Chúa Trời ạ. 우리는요 죽음 이후에 무한히 거룩하신 하나님 앞에 서게 됩니다. Sau khi chết chúng ta sẽ đứng trước và gặp Đức Chúa Trời là đấng thánh khiết vô hạn ạ. 하나님께서는 거룩하시고 또 거룩하시고 거룩하신 분이세요. Đức Chúa Trời là đấng thánh khiết và thánh khiết ạ. 그 거룩하신 하나님 앞에 문제가 되는 것은 죄입니다.
Và cái mà gây vấn đề trước Đức Chúa Trời thánh khiết đó chính là tội lỗi à. 우리 하나님께서는요, 호리만한 죄, 아주 작은 죄도 용납하지 않으십니다. Đối với Đức Chúa Trời của chúng ta thì dù chỉ là một tội lỗi rất nhỏ, nhỏ bằng đồng tiền cuối cùng thôi thì Đức Chúa Trời cũng không chấp nhận à. 하나님은 죄를 지극히 혐오하시거든요. Bởi vì Đức Chúa Trời rất căm ghét tội lỗi à. 그런데 사람은 죄인으로 태어나서 죄를 물마심같이 짓다가 죽음을 건너갑니다. Nhưng mà con người từ khi sinh ra đã là tội nhân, phạm tội như uống nước lá và sau đó là chết đi à. 그래서 그 죽기 전에 이 죄 문제를 해결하지 못하면요, Bởi vậy nên nếu như mà chúng ta không giải quyết được vấn đề tội lỗi trước khi chết à, 나와 죄가 완전히 붙어버려서 그대로 지옥으로 떨어지는 거예요. lúc này tội lỗi sẽ hoàn toàn bám chặt vào chúng ta và cứ như thế, trong trạng thái có tội lỗi như thế chúng ta sẽ rơi xuống địa ngục à. 지옥은 하나님과 영원히 격리되는 곳입니다. Địa ngục là nơi bị cách ly hoàn toàn với Đức Chúa Trời à. 정말 무서운 곳이죠. Đó là nơi rất đáng sợ à. 그래서 우리들은요, Bởi vậy chúng ta 어떻게든 살아있을 때 이 죄 문제를 해결해야만 합니다. phải giải quyết vấn đề tội lỗi khi mà mình còn sống bằng mọi cách à. 그럼 죄 문제를 어떻게 해결할 수 있을까? Nếu thế thì vấn đề tội lỗi của mình phải giải quyết bằng cách nào à? 사람의 행위로 가는 것이냐, 믿음으로 가는 것이냐, Liệu rằng vấn đề tội lỗi này của mình được giải quyết bằng việc làm hay là bởi đức tin ạ? 이걸 확인하는 게 너무 중요한 거예요. Cái việc xác minh, xác nhận điều này là điều rất quan trọng ạ. 여기 누가복음 23장에 나온 두 강도의 모습을 통해서 우리가 알 수 있습니다. Chúng ta có thể biết được điều này thông qua hình ảnh của hai tên cướp cùng bị đóng đinh với Đức Chúa Giêsu lúc đó ạ. 여기 33절에 보시면 Ở câu 33, 예수님이 십자가에 못 박히실 때 두 행악자도 십자가에 못 박혔다라고 기록되어 ở 있습니다. trong câu 33 này có ghi chép rằng lúc Đức Chúa Giêsu bị đóng đinh thì ở bên cạnh Đức Chúa Giêsu đã có hai tên cướp cùng bị đóng đinh ạ. 이 십자가 형벌은요, 그 당시 이 법정 최고 형벌입니다. Hình phạt thập tự giá ngày đó là hình phạt cao nhất đối với tội nhân ạ. 보통 이 당시에는 로마가 이스라엘을 식민 지배할 때였는데요. Thời điểm đó là thời điểm La Mã đang cai trị Israel ạ. 로마 사람들은 아무리 큰 죄를 지어도 참수형으로 죽이지 십자가형은 주지 않습니다. Đối với những người La Mã thì cho dù họ có phạm tội nặng đến mấy, trọng đến mấy thì họ cũng sẽ không phải nhận hình phạt thập tự giá. 왜냐하면 십자가형은요, 아주 오랫동안 사람을 고통 가운데 죽이는 무서운 형벌이거든요. Bởi vì hình phạt thập tự giá là hình phạt rất đáng sợ, khiến cho người bị chịu hình phạt này sẽ phải cảm nhận cơn đau đớn trong thời gian dài cho đến khi chết ạ. 그러니까 이 두 행악자, 십자가에 달렸던 이 두 행악자는 진짜 큰 죄를 지었던 나쁜 사람들이었던 거예요. Bởi vậy nên hai tên cướp cùng bị đóng đinh lúc này là hai tên cướp rất gian ác và khét tiếng ạ. 이 두 행악자가 그런데 처음에는요, 예수님을 욕했습니다. Hai tên cướp này ban đầu đều chửi Đức Chúa Giêsu ạ. 이 앞에 보시면 Mọi người nhìn trên màn hình phía trên ạ. 마태복음 27장 44절에 함께 십자가에 못 박힌 강도들도 이와 같이 예수님께 욕했어요. Ở trong Matthew đoạn 27 câu 44, cả hai tên cướp này lúc đầu đều đã chửi Đức Chúa Giêsu như sau ạ. 네가 그리스도면 너도 한번 십자가에서 뛰어내리고 우리도 구해줘 봐. Ngươi chẳng phải là Đấng Christ hay sao? Vậy thì ngươi hãy tự xuống dưới thập tự giá này và cứu chúng ta nữa đi. 자, 그런데 이제 시간이 흘렀습니다. Nhưng mà một lúc sau trôi qua ạ. 39절에 Câu 39 ạ. 달린 행악자 중 하나는 비방하여 가로되 내가 그리스도가 아니냐 너와 우리를 구원하라 하되 Một trong hai tên tội phạm bị treo cũng phỉ báng Ngài rằng ông không phải là Đấng Christ sao? Hãy tự cứu lấy mình và cả chúng tôi nữa. 예, 한 강도는요 끝까지 예수님을 비난하고 있습니다. Một tên cướp đã phỉ báng Đức Chúa Giêsu đến cùng ạ. 그런데 맞은편에 있던 강도는 태도가 달라졌어요. Nhưng mà tên cướp ở phía còn lại thì đã bắt đầu thay đổi thái độ ạ. 40절에 Ở câu 40 đấy ạ. 하나는 그러니까 그 다른 그 행악자 십자가 달린 그 사람은 그 사람을 꾸짖어 가로되 내가 동일한 정죄를 받고서도 하나님을 두려워 아니하느냐. Nhưng tên kia, tức là tên cướp còn lại đấy ạ. Nhưng tên kia của trách nó, mày đang chịu cùng một hình phạt, còn chẳng sợ Đức Chúa Trời sao? 이 강도는 예수님을 욕하고 있는 그 맞은편 강도를 꾸짖고 있습니다. Tên cướp này thì đang của trách cái tên cướp mà vẫn đang phỉ báng Đức Chúa Giêsu đến cùng ạ. 네가 동일한 정죄를 받고서 죄를 받고 있는데 하나님을 두려워하지 아니하느냐. Mày đang chịu cùng một hình phạt mà còn chẳng sợ Đức Chúa Trời sao? 이 한편 강도에게 생긴 마음 어떤 마음입니까? Cái tấm lòng mà bây giờ bắt đầu hình thành ở trong cái tên cướp đang của trách này là tấm lòng gì đấy ạ? 하나님을 두려워 아니하느냐. 그러니까 이 강도는 지금 하나님이 두렵다는 겁니다. Con chẳng sợ Đức Chúa Trời hay sao? Thì tức là tên cướp này đang có tấm lòng sợ Đức Chúa Trời ạ. 왜 이런 심경의 변화가 생겼을까요? Tại vì sao tên cướp này lại có cái sự thay đổi
trong tâm linh, tấm lòng như thế này ạ? 강도는 지금 십자가에 못이 박혀 있습니다. Tên cướp này bây giờ đang bị đóng đinh ở trên thập tự giá ạ? 두 손에 못, 2 cái đinh đóng trên 2 tay 또 두 발에 못 하나. và thêm 1 cái đinh đóng ở trên 2 chân. 못 세 개에 지금 십자가에 달려 있는 거예요. Tức là tên cướp này đang bị treo trên thập tự giá với 3 cái đinh ạ. 강도가 얼마나 아팠겠어요. Nếu vậy thì tên cướp này đau đớn biết bao ạ. 그리고 이제 정말 죽음이 현실이 되는 겁니다. Và bây giờ cái chết nó đã trở thành hiện thực đối với tên cướp này ạ. 이제 정말 얼마 후면 이 강도는 죽는 거예요. Người này biết ạ, chẳng bao lâu nữa mình sẽ chết ạ. 그리고 하나님을 두려워하기 시작했습니다. Và lúc này tên cướp đã bắt đầu sợ Đức Chúa Trời ạ. 여러분, 죽음이 현실이 될 때 하나님을 두려워하는 마음이 Thưa 생깁니다. mọi người, khi cái chết thực sự trở thành hiện thực, chúng ta sẽ bắt đầu có tấm lòng sợ Đức Chúa Trời đấy ạ. 이 한편 강도에게 이제 죽음은 현실이 된 거예요. Đối với tên cướp này, cái chết nó đã trở thành hiện thực rồi ạ. 이제 죽음 이후에 심판받고 지옥 가는 게 정말 내 일이 된 겁니다. Cái việc sau khi chết sẽ bị phán xét và phải đi xuống địa ngục, nó đã trở thành việc của chính mình rồi ạ. 여러분, 누가 하나님을 두려워하냐면요. Thưa mọi người, ai là người sợ Đức Chúa Trời ạ? 하나님 살아계신 게 확실히 믿어지면 정말 하나님이 두려워집니다. Người mà thực sự nhận biết Đức Chúa Trời tồn tại thì sẽ có tấm lòng sợ Đức Chúa Trời ạ. 아니, 이거 복음 믿어도 좋고 뭐 안 믿어도 그만이죠. 왜 이런 말씀들을 하시냐면요. Ồ, tin lành, tin cũng được mà không tin cũng chẳng sao. Sao phải chia sẻ cái này làm gì? 예, 하나님 살아계신 게 확실히 안 믿어진 거예요. Thưa mọi người suy nghĩ như vậy là bởi vì vẫn chưa tin Đức Chúa Trời thực sự tồn tại đấy à? 하나님 살아계신 게 딱 믿어지면 그때 내가 죄인이고 죽으면 지옥 가는구나. 이게 딱 생각이 납니다. Người mà đã thực sự nhận biết và tin rằng Đức Chúa Trời thực sự tồn tại thì sẽ có tấm lòng là mình là tội nhân và sau khi chết thì mình sẽ phải đi xuống địa ngục và sẽ nảy sinh cái tấm lòng sợ hãi à? 그래서 히브리서 11장에 보면 하나님께 나아가는 자들은 반드시 그가 계신 것을 믿어야 할지니라 하셨어요. Bởi vậy nên trong sách Hebrew đoạn 11 có nói rằng những ai đến gần với Đức Chúa Trời thì phải nhận biết rằng Ngài thực sự thực hữu à? 또 이어서 보겠습니다. Chúng ta sẽ cùng xem tiếp à? 41절. Câu 41 à? 우리는 우리의 행한 일에 상당한 보응을 받는 것이니 이에 당연하거니와 이 사람의 행한 것은 옳지 않은 것이 없느니라 하고. Chúng ta bị phạt là đúng vì hình ta chịu, xứng với việc ta làm, nhưng người này không hề làm một điều gì sai trái. 이 한편 강도가 또 알게 된 게 있습니다. Có một điều nữa mà tên cướp này đã nhận biết à? 우리가 이렇게 벌 받는 것은 당연하다. Người này biết được rằng cái việc mình bị phạt, trừng phạt như thế này là đúng à? 그러니까 이 강도는요, 자기 죄를 깨달은 거예요. Tức là tên cướp này đã nhận biết được tội lỗi của mình à? 야, 나는 진짜 큰 죄를 지은 사람이다. Mình là người đã phạm phải tội rất lớn. 이제 나는 지옥에 가게 되었구나. Bây giờ mình sẽ phải đi xuống địa ngục. 보십시오. 자기가 죄인인 걸 깨닫게 되니까요, 마음이 이제 다급해졌습니다. Mọi người có thể thấy khi người này nhận biết về tội lỗi của mình thì tấm lòng của người này bắt đầu trở nên gấp gáp à? 그러면서 어떻게 하면 천국에 갈 수 있을까? 어떻게 하면 지옥에 가지 않을까라는 고민도 했을 거예요. Và rồi có lẽ người này đã rơi vào trong trạng thái vân vân suy nghĩ xem làm thế nào để lên được thiên đàng và làm thế nào để không phải đi xuống địa ngục à? 그러면서 예수님이 생각이 났을 Và 겁니다. rồi lúc này có lẽ người này đã nhớ đến Đức Chúa Giêsu à? 왜냐면 그 당시에 예수님은 정말 유명하신 분이었어요. Bởi vì thời đó Đức Chúa Giêsu là người rất nổi tiếng à? 지금 베트남에 박항서 감독 모르는 분이 없습니다. Ở Việt Nam chúng ta bây giờ có lẽ không ai là không biết đến huấn luyện viên Park Hang-seo à? 그래도 박항서 감독은 죽은 사람 살리진 못했거든요. Nhưng mà dù vậy, một người nổi tiếng như huấn luyện viên Park Hang-seo cũng không có thể cứu một người chết đi sống lại à? 예수님께서는 죽은 사람 세 사람을 Đức 살리셨습니다. Chúa Giêsu đã cứu sống 3 người chết đi sống lại à? 그 당시 이스라엘 사람이면 누구든지 예수님을 다 아는 거예요. Nên là thời đó nếu như đã là người Israel thì không ai là không biết Đức Chúa Giêsu à? 그러니까 이 강도가 그 예수님에 대한 기억이 생각이 났을 Có 거예요. lẽ lúc này tên cướp này đã nhớ về những cái nội dung mình đã nghe về Đức Chúa Giêsu à? 왜냐하면 이 강도가 예수님의 기도를 들었어요. Bởi vì tên cướp này cũng đã nghe thấy lời cầu nguyện của Đức Chúa Giêsu à? 어떤 기도였냐면요. Đó là lời cầu nguyện như thế nào à? 34절에 Câu 34 à? 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc. Đức 예, Chúa Giêsu cầu 예수께서 nguyện rằng: 가라사대 Lạy Cha, 아버지여 xin tha cho 저희를 họ, 사하여 vì họ không 주옵소서 biết mình làm 자기의 điều gì, 하는 것을 để họ 알지 bắt tham chia 못함이니이다 nhau áo trà 하시더라. của Ngài. 저희가 그의 옷을 나눠 제비 뽑을세. 지금 예수님께서 십자가에 못 박히셨습니다. Bây giờ Đức Chúa Giêsu đang bị đóng đinh trên thập tự giá à? 그럼에도 불구하고 이런 기도를 하고 계시는 거예요. Dẫu vậy, Đức Chúa Giêsu lại đang có lời cầu nguyện như thế này à? 아버지여 저를 못 박는 저들을 용서해 주십시오. Lạy Cha, xin tha cho họ là những người đang đóng đinh con vì họ không biết mình làm điều gì. 하나님 저를 비난하는 저들을 용서해 주십시오. Xin Cha, hãy tha cho những người đang phỉ báng con. 여러분 사람은요
고통이 지속이 될 때 마음 깊이 있는 게 입으로 튀어나옵니다. Thưa mọi người, khi mà chúng ta chịu đau đớn trong thời gian dài thì những cái ở trong đáy lòng mình nó sẽ tỏ ra ngoài ạ. 고통이 오래 지속되면 진심이 나오는 거예요. Khi mà chúng ta chịu cơn đau đớn lâu thì cái thật tâm của mình ở trong lòng nó sẽ bày tỏ ra ngoài ạ. 예수님께서는 십자가에 달리신 그때에 오히려 자신을 못 박는 사람들을 위해 기도하셨습니다. Lúc Đức Chúa Giêsu bị đóng đinh treo đau đớn ở trên thập tự giá thì Ngài lại cầu nguyện cho chính những người đã đóng đinh mình ạ. 이 기도를 들은 그 옆 강도는 정말 놀랐을 거예요. Có lẽ rằng tên cướp khi nghe thấy lời cầu nguyện này đã rất kinh ngạc ạ. 아니 어떻게 저런 기도를 하실 수 있을까? Làm thế nào mà người này có thể cầu nguyện như vậy được? 그러면서 Và rồi 파편처럼 흩어져 있던 예수님에 대한 생각들, 기억들, 정보들이 탁 맞아 이렇게 조각처럼 맞아 들어갔을 겁니다. Và rồi tất cả những cái ký ức, thông tin mà trước giờ người này nghe đây đó nó đã được ghép lại từng mảnh ghép vào trở thành một mạch ạ. 아 알게 된 거죠. 이분이 하나님께서 보내주신 그 그리스도구나. Và người này biết đấng này chính là đấng Christ Giêsu mà Đức Chúa Trời gửi đến cho chúng ta. 그러자 이 강도는 이제 예수님께 부탁을 합니다. Và rồi tên cướp này đã nhờ Đức Chúa Giêsu ạ. 42절에 Câu 42 ạ. 가로되 예수여 당신의 나라에 임하실 때에 나를 생각하소서 하니 Rồi anh ta nói, lạy Giêsu, khi Ngài vào vương quốc mình rồi, xin nhớ đến con. 당신의 나라 천국이죠. Khi Ngài vào vương quốc của mình, tức là thiên đàng ạ. 그러니까 이 강도는 예수님께서 천국의 주인이시다라는 걸 알았어요. Tức là tên cướp này biết Đức Chúa Giêsu chính là chủ nhân của thiên đàng ạ. 그러면서 부탁을 하는 겁니다. 그때에 천국 가실 때에 나를 좀 생각해 주십시오. Thế nên là tên cướp này mới nhớ rằng khi Ngài vào thiên đàng rồi, xin hãy nhớ đến con. 자기를 용서해 달라고 하는 겁니다. Tức là người này đang xin là hãy tha thứ cho mình ạ. 자기도 천국 보내달라고 기도하는 겁니다. Người này cũng đang cầu nguyện xin rằng là cho mình được vào thiên đàng ạ. 강도가 간절히 예수님께 부르짖었습니다. Tên cướp này đã kêu cầu Đức Chúa Giêsu một cách khao khát ạ. 그 강도의 기도에 예수님께서 이렇게 답하셨어요. Và Đức Chúa Giêsu đã trả lời như thế này với lời cầu nguyện của tên cướp ạ. 43절입니다. Câu 43. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc. 예수께서 이르시되 내가 진실로 내게 이르노니 오늘 내가 나와 함께 낙원에 있으리라. 예수님 정말 자비로우시죠? Đức Chúa Giêsu thực sự rất từ bi đúng không ạ? 예수님 정말 좋으신 분이세요. Đức Chúa Giêsu thực sự là đấng rất tốt ạ. 이 강도는 정말 악한 죄를 지었잖아요. Tên cướp này đã phạm phải tội rất ác đúng không ạ? 그리고 십자가에 달려서도 처음에는 예수님을 욕했습니다. Và lúc mà mới bị treo trên thập tự giá, tên cướp này vẫn còn chửi Đức Chúa Giêsu ạ. 그럼에도 불구하고 이 강도의 그 기도를 들어주셨어요. Nhưng dẫu vậy ạ, Đức Chúa Giêsu vẫn lắng nghe lời cầu nguyện của tên cướp này ạ. 예수님은 강도를 정죄하지 않으셨습니다. Đức Chúa Giêsu không có định tội tên cướp ạ. 비난하지도 않으셨어요. Ngài cũng không chỉ trích ạ. 야, 너 진짜 염치 없다. Mày đúng là vô liêm sỉ. 나한테 그렇게 욕해놓고 지금 와서 천국에 갈 때 나를 생각해 달라고? Ngươi chửi ta như thế xong rồi, bây giờ ngươi xin là cho ngươi vào thiên đàng hả? 그러지 않으셨어요. Đức Chúa Giêsu đã không nói như vậy à? 내가 나와 함께 오늘 낙원에 있으리라. Hôm nay con sẽ được ở với ta trong Paradis. 예, 이 강도는 그날 어디 갔습니까? Vậy thì ngay ngày hôm đó sau khi chết, tên cướp này đã đi đâu ạ? 예, 낙원 천국에 갔습니다. Đúng ạ, Paradis tức là thiên đàng ạ. 어떻게 할 수 있습니까? Làm thế nào mình có thể biết được điều này ạ? 예, 예수님이 그렇게 말씀하셨거든요. Đó là bởi vì Đức Chúa Giêsu đã nói như vậy ạ. 여기에요, 아주 중요한 진리가 담겨져 있습니다. Ở trong này có chứa đựng một chân lý rất quan trọng ạ. 사람이 어떻게 구원을 받은 것인가? Làm thế nào để con người có thể nhận được sự cứu rỗi ạ? 사람이 어떻게 천국에 가는 것인가? Làm thế nào để con người có thể lên thiên đàng ạ? 우리가 열심히 해야 되는 것일까요? Có phải là chúng ta phải chăm chỉ siêng năng không ạ? 아닙니다. Không ạ. 열심히 하는 곳으로 천국 가면요, 이 강도는 절대 못 갑니다. Nếu như bằng sự siêng năng và chăm chỉ của chúng ta thì mới lên được thiên đàng, thì tên cướp này đã bị loại ngay từ đầu rồi ạ. 이 강도는 십자가에 달릴 때까지 죄를 지었습니다. Bởi vì tên cướp này đã cứ phạm tội cho đến lúc mà bị treo trên thập tự giá. 십자가에 달려서도 처음에는 예수님께 욕했습니다. Mà thậm chí lúc mới bị treo trên thập tự giá, tên cướp này vẫn còn chửi Đức Chúa Giêsu à. 예수님께서 오늘 밤 내가 나와 함께 낙원에 있으리라 그 말을 듣고 아무것도 하지 않았어요. Sau khi mà tên cướp này được nghe Đức Chúa Giêsu nói rằng hôm nay con sẽ ở với ta trong Paradis, thì sau cái câu nói đó tên cướp này cũng không làm được gì tiếp sau đấy à. 이 강도는 교회 가본 적 없습니다. Tên cướp này cũng chưa bao giờ đến hội thánh 이 à. 강도는 헌금하지도 않았습니다. Tên cướp này cũng chưa bao giờ dâng hiến à. 단지 그 예수님의 말씀을 믿고
구원을 받은 거예요. Chỉ bởi lời nói của Đức Chúa Giêsu, tên cướp này tin vào lời nói đó mà nhận được sự cứu rỗi à? 착하게 산다고 천국 가는 게 절대 아닙니다. Tuyệt đối không phải bởi vì mình sống hiền lành mà nhờ đó được lên thiên đàng đâu ạ. 구원받은 것은요. Cái việc mà mình nhận được sự cứu rỗi à? 천국 가는 것은요. Cái việc mà mình được lên thiên đàng à? 예, 우리의 행위가 아니라 믿음으로 가는 거예요. Nó không phải là dựa vào việc làm của chúng ta mà dựa vào đức tin à? 하나님께서 나를 위해 행하신 그 일, 예수님의 그 보혈을 믿고 천국 가는 거예요. Tin ở đây là tin vào công việc mà Đức Chúa Trời đã làm. Tin ở đây là tin vào huyết báu mà Đức Chúa Giêsu đã tuôn đổ cho mình ạ. 디도서 3장을 찾겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Tít đoạn 3. 디도서 3장 Tít đoạn 3. Câu 4 ạ. 신약 성경 349페이지 정도 됩니다. Sách Kinh Thánh Tân Ước trang 268 ạ. 3장 4절입니다. Đoạn 3 câu 4 ạ. 우리 구주 하나님의 자비와 사람 사랑하심을 나타내실 때에 Nhưng khi lòng khoan dung và nhân ái của Đức Chúa Trời cứu Chúa chúng ta được bày tỏ thì Ngài cứu chúng ta. 예, 하나님은 정말 자비로우신 분이고요. Đức Chúa Trời thực sự là đấng khoan dung và từ bi ạ. 하나님은 정말 사람, 나 같은 사람을 너무나 사랑하셔요. Đức Chúa Trời yêu thương một người như mình ạ. 그 사랑이 표현이 됐습니다. Tình yêu thương đó đã được bày tỏ ạ. 어떻게 나타났냐? Đã được bày tỏ như thế 우리를 nào ạ? 구원해 주셨는데요. Ngài đã cứu vớt chúng ta. 5절에 Như ở câu 5 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc. Không phải 우리를 bởi việc công 구원하시되 chính 우리의 chúng 행한 ta 바 đã làm, 의로운 행위로 nhưng bởi lòng thương 말미암지 xót của 아니하고 Ngài qua 오직 việc 그의 thanh 긍휼하심을 tẩy 조차 của sự 중생의 tái sinh 씻음과 và đổi mới 성령의 của Đức 새롭게 Thánh Linh. 하심으로 하셨나니 우리를 구원하시되 Ngài cứu vớt chúng ta 우리 행한 바 의로운 행위로 말미암지 아니하고 không phải bởi việc làm công chính của chúng ta đã làm, 예, 이게 아니라는 거죠. tức là không phải bởi việc công chính của chúng ta. 네, 우리가 헷갈릴 수 있으니까요. Chúng ta thì có thể nhầm lẫn à? 사람들이 오해할 수 있으니까요. Con người thì có thể hiểu lầm à? 의로운 행위, 사람의 행위로 구원 받는 게 아니다. 이걸 알려주시는 거예요. Nên là Chúa mới nói rõ cho chúng ta biết là nhận được sự cứu rỗi ở đây không phải là do việc làm công chính của chúng ta, 오직 그의 긍휼하심을 조차 중생의 씻음과 성령의 새롭게 하심으로 하셨다. nhưng bởi lòng thương xót của Ngài qua việc thanh tẩy của sự tái sinh và đổi mới của Đức Thánh Linh ạ. 긍휼하심이라는 것은 하나님께서 우리를 정말 불쌍히 생각하셨다는 거예요. Ở đây có nói rằng Ngài thương xót chúng ta, tức là Ngài thực sự rất là thương mến, yêu thương chúng ta. 부모님들이 자녀들을 불쌍히 여기는 것처럼요. Giống như cha mẹ thì thương xót con cái của mình ạ. 하나님께서 우리를 정말 불쌍히 여기셨어요. Đức Chúa Trời thì thực sự thương xót chúng ta. 중생의 씻음, 우리 모든 죄를 깨끗이 씻어 주시고요. Ngài đã rửa sạch chúng ta, rửa sạch tội lỗi của chúng ta. 성령의 새롭게 하심, 성령님이 이제 구원받은 사람에게 오셔서 새로운 사람, 하나님의 자녀답게 인도해 나가십니다. Ngài đã thanh tẩy chúng ta bằng và đổi mới chúng ta bằng Đức Thánh Linh ạ. Tức là Ngài làm cho chúng ta trở thành một người mới, một người ra dáng con cái của Đức Chúa Trời ạ. 어쨌든 여기서 중요한 것은 사람이 구원을 받는 것은 행위가 아니라 믿음이다. 이걸 알려주시는 거예요. Cái quan trọng ở đây muốn nói cho chúng ta biết được rằng nhận được sự cứu rỗi không phải bởi việc làm mà là bởi đức tin ạ. 에베소서 2장도 Chúng 찾겠습니다. ta cùng mở sách Ephesos đoạn 2 ạ. 에베소서 2장 Ephesos đoạn 2 ạ. (4절) Câu 4 ạ. 긍휼에 풍성하신 하나님이 우리를 사랑하신 그 큰 사랑을 인하여 Nhưng Đức Chúa Trời là đấng giàu lòng thương xót vì yêu chúng ta bằng tình yêu cao cả. 예, 하나님은 긍휼이 풍성하신 분이세요. Đức Chúa Trời là đấng giàu lòng thương xót ạ. 그래서 우리를 정말 너무너무 사랑하십니다. Bởi vậy nên Ngài thực sự rất yêu thương chúng ta. 그 사랑이 어떻게 표현이 됐냐면요. Và tình yêu thương đó đã được bày tỏ như thế nào ạ? 5절에 Câu 5 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc. 허물로 죽은 우리를 그리스도와 함께 살리셨고 너희가 은혜로 구원을 얻은 것이라. Ấy là nhờ ân điển mà anh em được cứu. 예, 범죄하는 그 영혼은 죽을지라. Linh hồn phạm tội thì chết. 우리가 구원받기 전에는 우리 영혼이
허물과 죄로 죽어 있는 상태였어요. Trước khi nhận được sự cứu rỗi thì linh hồn của chúng ta đã ở trong trạng thái chết vì những vi phạm và tội lỗi à? 죽어 있다라는 것은 하나님과의 관계가 깨져 있다라는 겁니다. Đã chết ở đây có nghĩa là mối quan hệ với Đức Chúa Trời của mình đã bị rạn nứt, phá vỡ à? 하나님의 피조물로 창조된 사람인데 최악의 상황인 거죠. 하나님과 관계가 끊어졌으니까요. Đối với con người là một tạo vật do Đức Chúa Trời đã sáng tạo nhưng lại bị cắt đứt mối quan hệ với Đức Chúa Trời thì đây là tình trạng tồi tệ nhất à? 그런데 Tuy nhiên à, 그런 우리를 하나님은 외면하지 않으셨어요. Đức Chúa Trời đã không ngoảnh mặt làm ngơ với chúng ta. 오히려 하나님의 아들 예수님을 이 땅에 보내주셨습니다. Đức Chúa Trời đã gửi con trai của Đức Chúa Trời là Đức Chúa Giêsu đến trên đất này à? 예수님의 피로 우리 모든 죄를 깨끗이 씻어주시고요. Ngài dùng huyết của Đức Chúa Giêsu để rửa sạch mọi tội lỗi của chúng ta. 구원해 주신 거예요. Ngài đã cứu vớt chúng ta. 그것이 여기 너희가 은혜로 구원을 얻은 것이라. Và ở đây đã nói rằng chúng ta nhận được sự cứu rỗi là nhờ ân điển à? 은혜라고 하는 것은 받을 자격이 없는 사람에게 일방적으로 베풀어지는 호의입니다. Ân điển chính là ý tốt được ban cho từ một phía mà chúng ta không phải trả một giá nào ạ. 그리고 그 호의가 너무 커서 아무리 갚으려고 해도 갚을 수 없는 그 사랑입니다. Và cái ý tốt này là một tình yêu thương rất to lớn mà cho dù chúng ta có cố báo đáp thì cũng không báo đáp hết được. 그게 은혜예요. Đó được gọi là ân điển ạ. 나 같은 사람을 구원해 주신 그 사랑을 생각해 보면요. Nếu như chúng ta nghĩ đến tình yêu thương mà đã cứu vớt một người như mình ạ, 하나님의 사랑, 하나님의 은혜가 아니면 설명이 안 됩니다. thì nếu như không phải là tình yêu thương của Đức Chúa Trời, không phải là ân điển của Đức Chúa Trời thì không một điều gì có thể giải thích được cho điều này ạ. 8절도 같이 Chúng ta 읽겠습니다. cùng đọc câu 8 nữa ạ. 너희가 Vì 그 nhờ ân 은혜를 điển bởi 인하여 đức tin 믿음으로 mà anh em 말미암아 được cứu. 구원을 Điều này 얻었나니 không đến từ 이것이 anh em 너희에게서 mà 난 là 것이 tặng 아니요 phẩm của Đức Chúa 하나님의 Trời. 선물이라. 너희가 은혜를 인하여 믿음으로 말미암아 구원을 얻었다. Vì nhờ ân điển bởi đức tin mà anh em nhận được sự cứu rỗi. 그러니까 구원을 받으면 너무 감사한 겁니다. Bởi vậy nên ạ, khi mà nhận được sự cứu rỗi thì chúng ta có lòng rất cảm tạ. 나는 아무것도 한 게 없는데요. Mình đâu có làm được gì đâu. 나는 죄인으로 태어나서 Chỉ là mình sinh ra là tội nhân, 죄를 짓고 rồi cứ sống một đời sống phạm tội 하나님을 섬기지도 않고요. và cũng không thèm phục vụ hay thờ phượng Đức Chúa Trời. 또 옆에서 말씀 듣자고 했을 때 몇 번 거절도 하고요. Và thậm chí người bên cạnh khi khuyên mình nghe bài giảng thì mình cũng đã từ chối mấy lần. 그럼에도 불구하고 Dẫu vậy à, 하나님께서는 기다려 주셨고 Đức Chúa Trời vẫn chờ đợi mình, 내가 복음을 들을 수 있도록 도와주셨어요. vẫn chờ đợi cho đến khi mình được nghe tin lành. 그래서 내가 구원을 받은 거예요. Nhờ đó mà mình nhận được sự cứu rỗi. 이게 은혜가 아니면 무엇입니까? Nếu như đây không phải là ân điển thì là gì ạ? 구원은 은혜로 받는 겁니다. Sự cứu rỗi là nhận bởi ân điển à? Bằng ân điển 그러니까 à? 하나님의 선물이라고 하는 거예요. Bởi vậy nên sự cứu rỗi mới được gọi là món quà của Đức Chúa Trời à? 예, 구원은 사람의 행위가 아니라 믿음으로 받는 겁니다. Sự cứu rỗi không nhận bằng việc làm của con người mà nhận bằng đức tin à? 그리고 구원은 점점 이루어가는 게 아니라 구원을 깨닫는 날이 있는 거예요. Và sự cứu rỗi ạ, không phải là dần rồi mới đạt đến sự cứu rỗi mà có cái ngày, cái khoảnh khắc mà mình nhận được sự cứu rỗi à? 여러분 십자가에 달려서 천국 간 강도 있잖아요. Thì mọi người, tên cướp mà bị đóng đinh bên cạnh Đức Chúa Giêsu và sau đó được lên thiên đàng, 그가 점점 구원을 받아간 게 아닙니다. không phải là tên cướp đó dần theo thời gian rồi sau đó mới đạt đến sự cứu rỗi đâu ạ. 예수님의 말씀을 듣고 믿을 때 구원을 받은 거예요. Ngay khi tên đó nghe được lời của Đức Chúa Giêsu và tin tiếp nhận lời nói đó thì đã nhận được sự cứu rỗi à? 교회를 오래 다니면서 어느 경지에 이르렀을 때 그게 구원이다. 아닙니다. Chứ không phải là đi theo một thời gian dài rồi tu luyện đến một cái tầm cao nào đó rồi lúc đấy mới đạt đến sự cứu rỗi đâu ạ. 복음을 듣고 깨달은 날 그날이 내가 구원받은 날이에요. Mà cái ngày mình được nghe tin lành, nhận biết và tiếp nhận sự thật đó vào trong lòng, đó chính là ngày mà mình nhận được sự cứu rỗi à? 골로새서 1장 찾겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Cô-lô-se đoạn 1 à? 6절. Câu 6 à? 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 이 Tin lành 복음이 này 이미 đã kết 너희에게 quả 이름에 và phát 너희가 triển 듣고 trên 참으로 thế giới, 하나님의 은혜를 cũng như 깨달은 giữa anh em. 날부터 Từ ngày 너희 anh em 중에서와 đã 같이 nghe và hiểu ân 온 điển thực sự 천하에서도 của Đức Chúa 열매를 Trời. 맺어 자라는도다. 이 복음이 이미 너희에게 이름에 Tin lành này
đang kết quả và phát triển. 예수님께서 십자가에서 복음을 이루셨습니다. 다 이루었다. Đức Chúa Giêsu đã hoàn tất công việc cứu rỗi ở trên thập tự giá và Ngài đã nói mọi việc đã hoàn tất. 그 예수님께서 이루신 복음을 예수님의 제자들 그리고 구원받은 사람들이 지금까지 전해오고 있어요. Và tin lành mà Đức Chúa Giêsu đã hoàn tất đó, các môn đồ của Chúa hay những người đã nhận được sự cứu rỗi trong suốt thời gian qua đã liên tục truyền giao tin lành này cho đến bây giờ. 우리 형제자매님들 복음 전해 보시니까 전도해 보시니까 진짜 어려운 거 아시잖아요. Khi mà anh chị em của chúng ta truyền giao tin lành, mình truyền giao sự cứu rỗi này, chúng ta có thể thấy rằng việc truyền giảng rất khó, đúng không ạ? 한 사람 구원받는 게요 정말 쉬운 게 아닙니다. Để một người có thể nhận được sự cứu rỗi tuyệt đối không phải là việc dễ. 이 복음 때문에 약 7천만 명의 사람들이 죽었습니다. Và bởi vì tin lành này mà đã có 70 triệu người tử vì đạo. 우리 믿음의 선배들의 죽음과 희생과 노력을 통해서 복음이 우리에게까지 전해진 거예요. Thông qua sự hy sinh, nỗ lực của các tiền bối về mặt đức tin của chúng ta mà tin lành này mới được truyền giao đến chúng ta bây giờ. 이 복음이 이미 너에게 이르매. Tin lành này đang kết quả và phát triển giữa anh em. 복음은요 반드시 수고, 노력, 희생으로 전해집니다. Tin lành nhất định cần phải có sự vất vả, nỗ lực và hy sinh mới có thể được truyền giao. 자, 그래서 그 말씀을 이제 우리가 누군가 전해준 그 복음을 들은 거죠. Chúng ta đã được nghe tin lành mà ai đó đã truyền giao lại. 근데 그 복음을 들은 날이 내가 구원받은 날이 아니에요. Nhưng mà không phải cái ngày mà chúng ta nghe tin lành là cái ngày mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi đâu ạ. 너희가 듣고 참으로 하나님의 은혜를 깨달은 날. Mà ở đây có nói rõ là từ ngày mà anh em nghe và hiểu ân điển thực sự của Đức Chúa Trời. 예, 구원받은 사람은 그 은혜를 깨달은 날이 있습니다. Có ngày mà cái người đó có thể nhận biết được ân điển thực sự. 아, 예수님께서 십자가에 달리신 게 내 죄 때문이었구나. Việc Đức Chúa Giêsu bị treo trên thập tự giá và chết như vậy là vì mình, vì tội của mình. 예수님이 십자가에 돌아가셨다. 이 사실은 우리에게 어떤 감흥도 주지 못해요. Cái việc mà Đức Chúa Giêsu đã chết trên thập tự giá có thể không đem lại một cái cảm xúc gì đó cho chúng ta. 그런데 그 예수님이 나 때문에 돌아가셨다라는 걸 깨닫게 되면요. Nhưng khi chúng ta nhận biết được rằng Đức Chúa Giêsu đó đã chết vì mình 그게 감사한 거예요. thì chúng ta cảm tạ điều đó. 저는 2009년 4월에 이 은혜를 깨달았습니다. Vào tháng 4 năm 2009, thầy đã nhận biết được ân điển này. 그 날짜는 제가 기억하지 못하지만요. Mặc dù thầy không nhớ ngày 그 구원받은 순간은 지금도 기억하고 있습니다. nhưng thầy vẫn nhớ cái khoảnh khắc lúc mà mình nhận biết được ân điển này. 제가 학생 때 빈탄군에 살았을 때 웅회누간 거기 살았을 때입니다. Hồi thầy còn là học sinh thì thầy sống ở Nguyễn Hữu Cảnh ở quận Bình Thạnh 자취방에서 노트북으로 말씀을 듣다가요. Lúc đó thì thầy đang nghe bài giảng hội thảo kinh thánh qua máy tính 예수님께서 나 때문에 돌아가셨구나. 그걸 딱 깨닫게 됐어요. Lúc đó thầy mới nhận biết được thực sự rằng Đức Chúa Giêsu đã chết vì tội lỗi của mình. 은혜를 깨달은 날부터 너희 중에서와 같이 또한 온 천하에서도 열매를 맺어 자라는도다. Ở đây đã nói kết quả và phát triển trên khắp thế giới cũng như giữa anh em. Từ ngày anh em đã nghe và hiểu ân điển thực sự của Đức Chúa Trời. 하나님의 은혜를 깨닫고 구원을 받아야 자랍니다. 신앙의 성장이 있습니다. Phải nhận biết ân điển và nhận được sự cứu rỗi thì mới có thể phát triển và kết trái 아이가 태어나야 자랄 수 있는 거예요. Giống như đứa trẻ phải được sinh ra đã rồi mới phát triển, đúng không ạ? 어쨌든 구원은 점점 이루어가는 게 아니고요. Tóm lại, sự cứu rỗi không phải là dần rồi mới đạt đến sự cứu rỗi 우리가 영혼 받는 그 구원은 듣고 깨달을 때 이루어집니다. Mà sự cứu rỗi về linh hồn của chúng ta đó là khi mà chúng ta nghe ân điển của Đức Chúa Trời và nhận biết, tiếp nhận ân điển này 그러니까 내가 어떻게 구원받았는지 설명해 줄 수 있어요. Bởi vậy nên chúng ta có thể giải thích cho mọi người biết mình đã nhận biết ân điển này của Đức Chúa Trời như thế nào 그걸 구원 간증이라고 합니다. Và cái đó được gọi là lời làm chứng về sự cứu rỗi 아침 식사하셨습니까? Mọi người đã ăn sáng chưa ạ? 모르겠습니다. 이렇게 대답하시면 안 되죠. Nếu như hỏi rằng mọi người ăn sáng chưa mà mình trả lời rằng tôi không biết thì không được, đúng không ạ? 네, 먹었으면 먹었다고 설명하실 수 있고 안 드셨으면 안 드셨다고 설명하실 수 있는 거예요. Nếu như ăn rồi chúng ta có thể trả lời là mình ăn rồi, còn nếu chưa ăn thì mình trả lời là chưa ăn 결혼하셨습니까? Nếu như hỏi rằng anh chị đã kết hôn chưa ạ? 제가 이렇게 여쭤보는데 대답하시는 분이요. 모르겠는데요. Tôi hỏi như vậy nhưng mà lại có người trả lời rằng tôi không biết 이상하죠. Nó rất kỳ, đúng không ạ? 결혼한 사람은 어디서 누구랑 어떻게 결혼했는지 설명을 해줄 수 있어요. Người mà đã kết hôn thì có thể giải thích cho người khác biết mình đã kết hôn khi nào, ở đâu và bao giờ 구원도 그렇습니다. Sự cứu rỗi cũng vậy 내가 어떻게 구원을 받았는지. Nếu như đã nhận được sự cứu rỗi mình có thể giải thích bằng cách nào
nào mà mình đã nhận được sự cứu rỗi? 내가 어떻게 하나님의 은혜를 깨닫게 되었는지 설명해 줄 수 있어요. Làm như thế nào mà mình đã nhận biết được ân điển của Đức Chúa Trời? Mình có thể giải thích được về điều đó. 네, 그걸 구원 간증이라고 합니다. Và cái việc mà mình nói cho mọi người biết về sự cứu rỗi của mình, đó là lời làm chứng về sự cứu rỗi à? 네, 먼저 구원받은 형제자매님들은요, 나중에 구원받으신 분들의 구원에 굉장히 관심이 많습니다. Những anh chị em đã nhận được sự cứu rỗi trước ạ, rất là tò mò và quan tâm đến sự cứu rỗi của những người mới nhận sự cứu rỗi à? 그래서 그런 구원 간증은 미리 준비해 두시는 게 좋습니다. Bởi vậy nên chúng ta cứ chuẩn bị trước cái lời làm chứng về sự cứu rỗi thì tốt ạ. 그리고 어떤 사람들은 아니 어떻게 살아있을 때 내가 천국 갈 수 있다고 말할 수 있습니까? 죽어봐야 알지라고도 합니다. Cũng có người thì nói rằng làm sao khi sống tôi có thể dám nói rằng sau này tôi sẽ được vào thiên đàng, sau này chết rồi mới biết chứ. 내가 구원받았다, 천국 간다라고 말하는 것을 교만하다고 하는 사람들도 있어요. Cũng có người nói rằng việc nói rằng mình đã nhận được sự cứu rỗi, mình sẽ được vào thiên đàng, đó là kiêu ngạo. 제가 예를 들어 볼게요. Vậy thì thầy sẽ lấy một ví dụ cho mọi người ạ. 어떤 베트남 분이 이제 한국에 여행 가기 위해서 비자를 신청했는데 비자가 나왔어요. Có một người nào đó đã đi xin visa để du lịch Hàn Quốc và đã nhận được sự chấp thuận và có visa. 한 달 뒤에 갑니다. Một tháng sau người này sẽ đi Hàn Quốc ạ. 그분이 이제 말하는 거예요. 저 이제 한국 갈 수 있습니다. Và bây giờ người này nói với mọi người rằng bây giờ tôi sắp đi Hàn Quốc rồi, tôi được đi Hàn Quốc rồi. 이 교만한 말인가요? Liệu rằng cái lời nói như vậy có phải là kiêu ngạo không ạ? 아니에요. Không đâu ạ. 갈 수 있으니까 간다고 말하는 Bởi vì 겁니다. người này có tư cách có thể đi nên người này mới nói là mình có thể đi ạ. 구원도 그렇습니다. Sự cứu rỗi cũng vậy ạ. 구원을 받았다라는 것은 Cái việc mà đã nhận được sự cứu rỗi ạ, 천국으로 가는 비자를 받은 거예요. có nghĩa là mình đã nhận được visa sau này sẽ vào thiên đàng ạ. 예수님 오시면 그냥 그대로 들어가는 겁니다. Khi mà Đức Chúa Giêsu đến là mình cứ thế mà vào thiên đàng ạ. 구원받은 사람은 자기 안에 그 확신이 있습니다. Người đã nhận được sự cứu rỗi, trong người đó có sự chắc chắn ạ. 자, 천국 가기 전에 미리 아는 거예요. 내가 천국 간다라는 것을. Trước khi mà vào thiên đàng mình đã biết là mình có tư cách bây giờ có thể vào thiên đàng ạ. 데살로니가전서 1장입니다. Chúng ta cùng mở sách Thessalonica nhất đoạn 1 ạ. 데살로니가전서 1장 Thessalonica nhất đoạn 1 ạ. 5절. Câu 5 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc. Vì tin lành 이는 chúng 우리 tôi 복음이 đã truyền cho 말로만 anh 너에게 이른 em 것이 không 아니라 chỉ bằng 오직 lời nói 능력과 nhưng cũng bằng quyền 성령과 năng, 큰 bằng đức 확신으로 thánh 된 linh 것이니 và niềm xác tín 우리가 너희 sâu 가운데서 xa 너희를 nữa. 위하여 Anh em 어떠한 biết rõ 사람이 khi 되는 còn 것은 ở giữa anh 너희 em, 아는 chúng 바와 tôi đã sống vì 같으니라. anh em như thế nào. 우리 복음이 이 하나님의 복음이 말로만 너희에게 임한 게 아니다. Ở đây đã nói là tin lành này tin lành của Chúa không phải là chúng tôi truyền giao đến anh em chỉ bằng lời nói 복음을 듣고 깨닫게 되면요. mà khi mà mình được nghe tin lành và nhận biết tin lành này 능력과 성령과 큰 확신이 생깁니다. thì sẽ có quyền năng, đức thánh linh và niềm tin xác tín sâu xa nữa. 이건 하나님이 주시는 능력이고 하나님이 주시는 확신이에요. Đây chính là quyền năng mà Đức Chúa Trời ban cho. Đây chính là niềm tin xác tín sâu sắc mà Đức Chúa Trời ban cho 그래서 요약을 해보면 Nếu như mà tóm lược lại 사람의 구원을 받는 것은 tức là việc mà con người nhận được sự cứu rỗi 사람의 행위가 아니라 믿음으로 받는 겁니다. không phải là dựa vào việc làm của con người mà dựa vào đức tin 그리고 영혼 구원이라는 것은 이루어가는 게 아니라 그 구원을 깨달은 날, 그 은혜를 깨달은 날이 내가 구원받은 날이에요. Và việc nhận được sự cứu rỗi không phải là trải qua một thời gian mới nhận được sự cứu rỗi mà có ngay cái khoảnh khắc mà mình nhận biết được ân điển của Đức Chúa Trời 그러면 이제 구원받은 사람들이 어떻게 신앙생활을 해야 될까요? Nếu vậy thì bây giờ những người đã nhận được sự cứu rỗi phải thực hiện đời sống đức tin như thế nào đây 네. 어제 어떤 분이 저에게 물어봤어요. Hôm qua có một vị đã hỏi thầy 제가 구원을 받았는데 이제 어떻게 살아야 됩니까? bây giờ thì em đã nhận được sự cứu rỗi rồi, vậy thì tiếp theo em sẽ phải sống và làm như thế nào 예, 아주 좋은 마음이죠. Đây là một tấm lòng rất tốt đúng không 아이가 건강하게 태어나는 것 정말 기쁜 일입니다. Cái việc mà một đứa trẻ đã được sinh ra khỏe mạnh là điều rất là vui mừng 근데 그 아이가 건강하게 자라는 것은 더 기쁜 일이에요. Nhưng cái việc mà để đứa trẻ đó được lớn lên một cách trưởng thành và khỏe mạnh là điều còn vui mừng hơn nữa 우리가 구원받은 사람답게 살기 위해서는요. Để cho chúng ta có thể sống đúng đắn là một người đã nhận được sự cứu rỗi 먼저는 thì trước tiên 주님의 은혜에 보답하며 살기로 결심하세요. chúng ta phải quyết tâm sống một đời sống báo đáp ân điển của Đức Chúa Trời 갈라디아서 2장입니다. Chúng ta cùng mở sách Galati đoạn 2
갈라디아서 2장 Galati đoạn 2 ạ, 20절입니다. câu 20 ạ. 갈라디아서 2장 20절 같이 읽겠습니다. Galati đoạn 2 câu 20 chúng ta cùng đọc. Tôi đã bị đóng 내가 đinh vào 그리스도와 thập tự 함께 giá với 십자가에 đấng 못 Christ và 박혔나니 tôi sống 그런즉 không 이제는 phải 내가 là tôi 산 sống 것이 nữa, 아니요 nhưng 오직 đấng 내 Christ 안에 sống trong tôi. 그리스도께서 사신 Hiện nay 것이라. tôi sống 이제 trong 내가 thể 육체 xác, 가운데 tức 사는 là 것은 tôi sống trong 나를 đức tin của 사랑하사 con Đức Chúa 나를 Trời, 위하여 자기 là 몸을 đấng đã 버리신 yêu tôi 하나님의 và 아들을 phó chính 믿는 mình Ngài 믿음 vì 안에서 tôi. 사는 것이라. 자, 이 갈라디아서의 기자는 사도 바울입니다. Ký giả của sách Galati là sứ đồ Phaolô ạ. 사도 바울은 전도하다가 목 잘려 죽었어요. Sứ đồ Phaolô đang khi truyền giảng thì bị chém đầu chết ạ. 그런데 20절에 말씀하기를 내가 그리스도와 함께 십자가에 못 박혔나니. Nhưng như ở câu 20 thì sứ đồ Phaolô lại nói rằng tôi đã bị đóng đinh vào thập tự giá với đấng Christ ạ. 사도 바울은 십자가에 못 박힌 적이 없어요. Sứ đồ Phaolô chưa bao giờ bị đóng đinh vào thập 근데 tự 왜 giá. 이런 말을 하고 Nhưng mà 있습니까? tại sao sứ đồ Phaolô lại nói lời này ạ? 예수님께서 십자가에 못 박히셨을 때 Khi mà Đức Chúa Giêsu bị đóng đinh trên thập tự giá 구원받기 전에 나라는 사람도 이제 십자가에 못 박혔다는 겁니다. thì có nghĩa là con người trước đây của mình đồng thời lúc đó cũng đã bị đóng đinh vào thập tự giá với Chúa rồi ạ. 구원받은 그날, Ngày mà mình nhận được sự cứu rỗi ạ, 예수님의 보혈, 그 은혜를 깨달은 그날, ngày mà mình nhận biết được ân điển về huyết máu của Đức Chúa Giêsu, 과거의 나, 구원받기 전에 나도 이제 예수님과 함께 죽었다라는 거예요. con người của quá khứ, con người của trước đây của mình đã cùng bị đóng đinh với Đức Chúa Giêsu và con người cũ đó của mình đã chết trên thập tự giá rồi ạ. 예수님의 죽음이 내 죽음이라는 겁니다. Sự chết của Đức Chúa Giêsu cũng có nghĩa là sự chết của mình rồi ạ. 그러니까 이제는 Vì thế nên bây giờ 내가 산 것이 아니요. tôi sống không phải là tôi sống nữa. 아니 사도 바울 여전히 살아 있습니다. Rõ là lúc nói lời này sứ đồ Phaolô vẫn còn đang sống à. 내가 산 것이 아니다라는 뜻은요. Nhưng mà vậy nên ý nghĩa của câu tôi sống nhưng không phải là tôi sống nữa có nghĩa là 이제 다시는 내 계획대로, 내 뜻대로, 내 욕망대로 살지 않겠다라는 겁니다. có nghĩa là bây giờ tôi sẽ không sống theo những dục vọng của mình, không sống theo ý muốn của mình, không sống theo những suy nghĩ của mình nữa. 오직 내 안에 그리스도께서 사신 것이라. Nhưng đấng Christ sống trong tôi. 이제 내가 육체 가운데 사는 것은 Việc mà tôi còn đang sống ở trong thể 이제 xác 내가 này, 이렇게 살아가는 목적은 mục đích mà bây giờ tôi còn sống 나를 사랑하사 나를 위하여 자기 몸을 버리신 그 하나님의 아들을 믿는 믿음 안에서 사는 것이다. đó là tôi sống trong đức tin của con Đức Chúa Trời, là đấng đã yêu tôi và phó chính mình Ngài vì tôi. 그러니까 사도 바울은 결심했습니다. Sứ đồ Phaolô đã quyết tâm à? 나 이제 나 위에 죽으신 예수님을 위해서 살 거야. Bây giờ tôi sẽ sống vì Đức Chúa Giêsu là đấng đã chết vì tôi. 그 은혜에 보답하며 살 거야. Tôi sẽ sống và báo đáp ân điển đó. 그 결심이에요. Đó là sự quyết tâm của sứ đồ Phaolô ạ. 여러분, Thưa mọi người, 우리가 구원을 받았다면 nếu như chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi 정말 주님 뜻대로 살겠다라는 단호한 결심을 해야 합니다. chúng ta nhất định cần phải có một quyết tâm dứt khoát rằng sẽ sống vì Chúa. 결심을 해야 결심에 걸맞는 삶이 나오거든요. Phải có sự quyết tâm thì mình mới có một cái đời sống xứng đáng ra dáng 아마 이 포스터 많이 보셨을 거예요. Có lẽ rằng mọi người đã nhìn thấy cái bảng hiệu này nhiều rồi ạ. 예, 8월 혁명의 정신 그리고 9월 2일 독립입니다. Đây chính là tinh thần cách mạng tháng 8 và quốc khánh mùng 2 tháng 9 8월 혁명의 정신으로 9월 그 독립을 이뤘다는 거예요. Tức là bởi cái tinh thần của cuộc cách mạng tháng 8 mà đã dẫn đến cái ngày quốc khánh, ngày độc lập mùng 2 tháng 9 여러분 다이어트 성공한 사람들도요 처음에는 결심이 있었습니다. Thưa mọi người, những người mà thành công trong việc giảm cân cũng là có cái sự quyết tâm ngay từ ban đầu 나 이제 진짜 살 뺄 거야. Bây giờ nhất định mình sẽ giảm cân. 영어 잘하는 사람들도요 결심한 날이 있었어요. 나 진짜 영어 공부 한번 잘해볼 거야. Kể cả những người mà giỏi tiếng Anh họ cũng đã có cái mốc thời điểm là họ quyết tâm từ bây giờ mình sẽ học chăm chỉ và thật giỏi tiếng Anh. 여러분 우리도 결심하는 거예요. Thưa mọi người, chúng ta cũng quyết tâm 이제 내가 사는 것은 bây giờ mình sống 주님을 위해 사는 것이다. là sống vì Chúa. 그 은혜에 보답하기 위해 사는 것이다. Mình sống vì báo đáp ân điển của Chúa. 근데요 Nhưng 결심만 한다고 되는 것도 아니에요. cũng không phải là mình cứ quyết tâm là được 결심은 필요하지만 결심으로 다 되는 건 아닙니다. Quyết tâm là tốt nhưng không phải cứ quyết tâm là được 신앙생활은 Đời sống đức tin 하나님의 도우심이 반드시 필요해요. nhất định cần phải nhận được sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời 우리가 구원받을 때도 하나님의 도움으로 구원받았습니다. Lúc chúng ta nhận được sự cứu rỗi cũng là nhờ sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời mới nhận 신앙생활도 được 그래요. Thì đời sống đức tin của chúng ta cũng cần phải đấy 단지 내 힘,
내 수고, 내 노력으로 신앙생활하면 금방 지칩니다. Nếu như mà chúng ta thực hiện đời sống đức tin bằng ý chí của mình, bằng nỗ lực của mình hay là bằng năng lực của mình thì sẽ rất sớm bị kiệt sức và đuối sức ạ. 자, 그런데 하나님께서 공급해 주시는 그 힘을 받으면 그 힘으로 더 수월하게, 더 즐겁게 신앙생활 할 수 있는 거예요. Tuy nhiên nếu như mà chúng ta nhận được sự cung cấp của Đức Chúa Trời để thực hiện đời sống đức tin thì chúng ta có thể thực hiện một đời sống đức tin một cách thuận lợi, vui vẻ và có sức hơn ạ. 자, 제가 베트남에서 이런 분들을 봤습니다. Thầy đã từng nhìn người như thế này ở Việt Nam ạ. 오토바이를 타셨는데 Rõ là chạy trên xe máy 기름이 떨어졌는지 고장 났는지 모르겠어요. nhưng mà không biết là cái xe máy này hết xăng hay là bị hỏng nữa 발로 이렇게 저어서 가는 거예요. mà cứ lấy hai cái chân đẩy cái xe đi đằng trước ạ. 너무 힘들잖아요. Rất là mệt đúng không ạ? 자기 힘, 자기 노력으로 신앙생활하는 게 이와 같아요. Cái việc mà dùng sức của mình, dùng năng lực của mình để thực hiện đời sống đức tin nó cũng giống như vậy ạ. 자, 우리는 하나님의 도우심, 하나님이 주시는 힘을 공급받아서 신앙생활하는 겁니다. Nhưng mà chúng ta thực hiện đời sống đức tin cần phải nhận cái sức cung cấp của Đức Chúa Trời để thực hiện ạ. 이렇게요. Nó giống như thế này ạ. 네. 시동 꺼져도 괜찮아요. Cho dù là không khởi động được xe cũng được, không sao. 기름이 없어도 괜찮아요. Cho dù không có xăng cũng không sao. 뒤에서 밀어주는 사람이 있거든요. Tại vì đằng sau có người đẩy cho mình rồi ạ. 신앙생활도 그렇습니다. Đời sống đức tin cũng vậy ạ. 결심이 필요하지만 Mặc dù mình cần có sự quyết tâm 결심만으로 의지만으로는 안 돼요. nhưng không phải chỉ bởi sự quyết tâm hay ý chí của mình mà được ạ. 신앙생활 해 보시는 분들은 아실 겁니다. Những ai mà đã thực hiện đời sống đức tin sẽ biết điều này ạ. 자, 그러면 하나님께 힘을 공급받기 위해서 무엇을 해야 할까요? Nếu vậy thì để nhận được sự cung cấp của Đức Chúa Trời để thực hiện đời sống đức tin thì phải làm như thế nào ạ? 제가 정말 중요한 거 말씀드립니다. Bây giờ thầy sẽ chia sẻ cho mọi người điều thực sự rất quan trọng ạ. 요한복음 15장 Chúng ta cùng mở sách Giăng đoạn 15 ạ. 삼절 Câu 3. 요한복음 15장 3절입니다. Giăng đoạn 15 câu 3. 너희는 내가 일러준 말로 이미 깨끗하였으니 Các con đã được tinh sạch nhờ lời ta đã truyền dạy các con. 여기서 너희는 당시 예수님의 제자들 그리고 그 이후에 복음을 듣고 구원받은 그리스도인들입니다. Các con được nói đến ở đây trong thời điểm đó là ngay chính các môn đồ của Đức Chúa Giêsu và cũng là những người nhận được sự cứu rỗi sau đó ạ. 내가 일러준 말씀, 복음 말씀이에요. Lời ta đã truyền dạy các con ở đây chính là lời tin lành ạ. 이미 제가 깨끗이 씻어졌으니 Đã được tinh sạch rồi. 4절 같이 읽겠습니다. Câu 4 chúng ta cùng đọc. Hãy cứ 내 ở 안에 trong 거하라. ta thì ta 나도 sẽ 너희 ở 안에 trong các 거하리라. con như cành nho. 가지가 포도나무에 Nếu không 붙어 ở 있지 trong cây 아니하면 nho 절로 thì 과실을 từ 맺을 nó 수 không 없음 thể ra 같이 quả được. 너희도 Nếu 내 các 안에 con 있지 không cứ 아니하면 ở trong 그러하리라. ta thì cũng như vậy. 예수님께서 말씀하십니다. Đức Chúa 내 Giêsu đã 안에 nói 거하라. rằng hãy cứ ở trong ta. 내 안에 거하면 좋겠다가 아닙니다. Không phải là nếu các con mà ở trong ta thì tốt biết mấy à? 명령입니다. Mà đây là mệnh lệnh à? 내 안에 거하라. Chúa đã nói là hãy cứ ở trong ta. 자기 생명을 버리시고 우리를 구원해 주신 그 예수님의 명령이에요. Đây là mệnh lệnh của Đức Chúa Giêsu là đấng đã bỏ đi chính mạng sống của mình để cứu vớt chúng ta. 내 안에 거하라. Hãy cứ ở trong ta. 예수님의 안이 어디입니까? Ở bên trong Đức Chúa Giêsu là ở đâu ạ? 구원받은 그리스도인들의 모임, 교회, 거기가 예수님 안이에요. Ở bên trong Đức Chúa Giêsu, đó chính là ở trong hội thánh, nơi mà có sự nhóm họp của những tín hữu đã nhận được sự cứu rỗi à? 교회는 예수님의 몸이고 Hội thánh chính là thân thể của Đức Chúa Giêsu à? 예수님은 교회의 머리세요. Còn Đức Chúa Giêsu là đầu của hội thánh à? 왜냐하면 Bởi vì 이 몸은 cơ thể này 머리가 명령하는 대로 움직입니다. sẽ dịch chuyển theo mệnh lệnh của đầu à? 그렇죠? Đúng không ạ? 교회, 하나님의 진짜 교회는 예수님의 말씀, 예수님의 뜻대로 움직입니다. Hội thánh thực sự của Đức Chúa Trời sẽ dịch chuyển theo ý muốn và lời phán của Đức Chúa Giêsu ạ. 말씀대로요. Giống theo như lời của Chúa ạ. 그 안에 거해야 된다는 거예요. Tức là chúng ta phải ở trong Chúa ạ, ở trong 왜냐면 đó ạ. Bởi vì 내 안에 거하라. 나도 너희 안에 거하리라. nếu các con cứ ở trong ta thì ta cũng như vậy. 가지가 포도나무에 붙지 아니하면 절로 과실을 맺을 수 없다. Nhưng nếu như cành nho không ở trong cây nho thì nó không thể ra quả được.
포도나무 가지 보신 적 있으실까요? Mọi người đã bao giờ nhìn thấy cành của cây nho chưa ạ? 약하게 생겼습니다. Trông nó rất là yếu mềm mà. 포도나무 가지로는요, 이런 가구들 만들 수가 없어요. Với cành của cây nho chúng ta không có thể làm ra những cái vật phẩm như thế này ạ. 그런데 그 가지가 포도나무에 붙으면요, Nhưng nếu như mà chỉ cần cái cành yếu ớt đó của cây nho bám vào cây nho ạ, 계속 붙어 있으면요, nó cứ liên tục bám vào cây nho ạ, 그 약한 가지에서 포도 열매가 맺힙니다. thì từ cành nho yếu ớt này nó sẽ sinh ra trái nho ạ. 예수님께서 포도나무입니다. Đức Chúa Giêsu là cây nho ạ. 우리는 나무 가지예요. Chúng ta là cành của cây đấy ạ. 우리가 주님 몸된 교회 안에 붙어 있으면요, Khi mà chúng ta ở trong hội thánh của Chúa ạ, 우리를 통해 열매가 맺힙니다. thì thông qua chúng ta sẽ có trái được kết ra. 열매라고 하는 것은 Trái được nói đến ở đây, 나를 통해 다른 사람이 구원받으면 그게 구원의 열매이고요. đó chính là thông qua chúng ta mà có ai đó cũng lại nhận được sự cứu rỗi nữa, thì đó chính là trái của sự truyền giảng ạ. 뿐만 아니라 나의 마음, 생각, 말, 행위가 예수님을 점점 닮아가는 거예요. Và không chỉ vậy, trái ở đây còn là cái lời nói, hành động, suy nghĩ của chúng ta dần dần trở nên biến đổi, thay đổi, trở nên giống như Đức Chúa Giêsu ạ. 그게 성령의 열매입니다. Đó chính là trái của Thánh Linh ạ. 단지 우리가 교회 안에 정말 잘 붙어 있으면, 연결되어 있으면. Chỉ cần là chúng ta được liên kết và bám chặt vào trong hội thánh thân thể của Chúa. 5절에 Câu 5 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc. 나는 là cây 포도나무요, nho, các con 너희는 là cành. 가지니 Ai cứ 내가 ở 저 trong 안에, 저가 내 안에, và ta 내가 ở 저 trong 안에 người ấy, 있으면 이 thì 사람은 sinh ra 과실을 nhiều quả. 많이 Nhưng ngoài ta, 맺나니 các con 나를 không làm gì 떠나서는 được. 너희가 아무것도 할 수 없음이라. 예. 우리가 예수님 안에 몸된 교회 안에 있을 때에 그 사람은 과실을 많이 맺는다라고 Tức 하셨어요. là khi nào chúng ta ở trong Chúa, chúng ta ở trong hội thánh thân thể của trong Chúa, thì chúng ta có thể kết được nhiều trái ạ. 예. 가지가 나무에 붙어 있으면 뿌리로부터 올라오는 진액, 영양분을 공급받을 수 있습니다. Khi mà cành bám chặt vào thân ạ, thì nó sẽ nhận được sự cung cấp chất dinh dưỡng từ dưới rễ lên ạ. 마찬가지예요. Cũng vậy, 우리도 구원을 받고 교회 안에 있어야 하나님으로부터 공급을 받습니다. chúng ta phải nhận được sự cứu rỗi và ở trong hội thánh thì chúng ta mới nhận được sự cung cấp từ Đức Chúa Trời ạ. 무엇을 공급받냐면요, Chúng ta nhận sự cung cấp gì đây ạ? 말씀입니다. Đó là lời của Chúa ạ, 하나님 말씀이요. là lời của Đức Chúa Trời ạ. 7절에 Câu 7 ạ. 너희가 내 안에 거하고 내 말이 너희 안에 거하면 무엇이든지 원하는 대로 구하라. 그리하면 이루리라. Nếu các con cứ ở trong ta và lời ta cứ ở trong các con, hãy cầu xin bất cứ điều gì mình muốn, các con sẽ nhận được điều đó. 예, 우리가 주님 몸된 교회 안에 거할 때에 주님의 말씀이 우리 안에 들어올 수 있는 거예요. Tức là khi mà chúng ta ở trong Chúa, ở trong hội thánh thân thể của Chúa, thì lời của Chúa mới đi vào trong chúng ta được ạ. 그리스도인들에게 말씀은 필수입니다. Lời của Chúa là điều cần thiết đối với Cơ Đốc nhân ạ. 갓난 아이가 태어나면요, 반드시 엄마 젖을 먹어야 되는 것처럼 Giống như việc một đứa trẻ sơ sinh khi được sinh ra thì nhất định phải ăn sữa mẹ ạ. 그래야 잘할 수 있잖아요. Phải thế thì nó mới lớn lên được, đúng không ạ? 우리 그리스도인들은요, Cơ Đốc nhân chúng ta ạ, 교회 안에서 반드시 말씀을 공급받아야 합니다. cần nhất định phải nhận được sự cung cấp từ lời của Chúa ở trong hội thánh ạ. 그래야 구원에서 잘할 수 있는 거예요. Phải thế thì mới trưởng thành lớn lên từ sự cứu rỗi ạ. 베드로전서 2장 Chúng ta cùng mở sách Phi-e-rơ nhất đoạn 2 ạ. 이 2절입니다. Câu 2 ạ. 베드로전서 2장 2절. Phi-e-rơ nhất đoạn 2 câu 2 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 갓난 아이들 같이 순전하고 신령한 젖을 사모하라. 이는 이로 말미암아 너희로 구원에 이르도록 자라게 하려 함이라. 예. 우리가 자라기 위해서는 Để cho chúng ta có thể lớn lên tăng trưởng ạ, 갓난 아이들 같이 순전하고 신령한 젖을 사모하라. thì hãy khao khát sữa thiêng liêng thuần khiết như trẻ sơ sinh. 예. 아이들이 엄마 젖을 먹으면 건강하게 자라는 것처럼요. Giống như đứa trẻ khi mà ăn sữa của mẹ thì sẽ lớn lên một cách khỏe mạnh ạ. 우리 그리스도인들도 사모하는 마음으로 말씀을 접할 때에, 듣고 읽을 때에 공급을 받는 거예요. Cũng vậy, khi mà Cơ Đốc nhân chúng ta tiếp cận lời của Chúa, nghe lời của Chúa, đọc lời của Chúa với tấm lòng khao khát thì mình có thể được tăng trưởng và lớn lên ạ. 반대로 Nhưng mà ngược lại, 말씀을 멀리하게 되면요, chúng ta rời xa lời của Chúa 우리의 신앙 성장은 더디게 됩니다. thì sự trưởng thành trong đức tin của chúng ta nó sẽ bị chậm trễ ạ. 우리 아이들 보면 한 3, 4달 정도 되는 아이들 보면 밥 먹기 싫어하잖아요. Chúng ta có thể nhìn những đứa trẻ
네, 3, 4살, 3살, 4살. Những đứa trẻ khoảng 3, 4 tuổi ấy thì nó hay lười ăn cơm đúng không ạ? 예, 아이들은 밥 안 먹으려고 도망을 가고요. Nó cứ chạy đi để cố không ăn cơm à? 엄마는 밥을 먹이려고 쫓아갑니다. Còn mẹ thì cứ chạy theo sau để đút cơm cho à? 러닝맨이에요. Giống như là đuổi bắt đấy ạ. 아이는 도망가고 엄마는 쫓아가고. Con thì chạy mà mẹ cũng đuổi theo à? 왜 그렇게 쫓아갑니까? Tại vì sao lại cứ đuổi theo như vậy à? 예, 밥을 먹어야 건강하게 자라거든요. Bởi vì con mình phải ăn cơm thì mới lớn được. 우리 그리스도인도 그렇습니다. Cơ đốc nhân chúng ta cũng vậy à? 우리는 반드시 말씀을 공급받아야 되는 Chúng ta 거예요. nhất định cần phải nhận được sự cung cấp từ lời của Chúa. 예, 말씀의 능력이 있거든요. Bởi vì trong lời của Chúa có quyền năng à? 하나님께서 말씀으로 우주 만물을 창조하셨습니다. Đức Chúa Trời đã sáng tạo vũ trụ và vạn vật bằng lời của Chúa. 예수님께서 말씀으로 죽은 사람을 살리셨습니다. Đức Chúa Giêsu cũng đã dùng chính lời của Chúa để cứu sống người chết. 하나님의 말씀에 능력이 있어요. Trong lời của Đức Chúa Trời có năng lực à? 우리가 고민하고 있을 때 그 고민을 해결해 주시고 Khi mà chúng ta đắn đo vấn đề nào đó, Chúa giải quyết vấn đề đấy cho mình à? 우리 신앙이 지쳐 있을 때 말씀으로 힘을 주시고요. Khi chúng ta trì trệ trong đức tin thì bằng lời của Chúa ban cho chúng ta sức à? 무엇을 어떻게 해야 될지 모를 때 말씀으로 길을 인도해 주시는 겁니다. Khi mà chúng ta không biết phải làm gì thì Chúa dẫn dắt chỉ đường cho chúng ta biết phải làm sao à? 이 교회 안에서 성령께서 하시는 말씀이 전해지는 겁니다. Lời của Thánh Linh được truyền phán thông qua hội thánh ở đây à? 귀 있는 자는 성령이 교회들에게 하시는 말씀을 들을지어다. Những ai có tai hãy nghe lời Thánh Linh phán với các hội thánh. 네, 말씀은 너무나 중요합니다. Lời của Chúa rất quan trọng à? 자, 그런데 말씀을 듣기 전과 들은 후의 태도가 또 중요해요. Và nhưng cái thái độ của chúng ta trước và sau khi nghe lời của Chúa cũng quan trọng à? 그러잖아요. Đúng không ạ? 우리가 누구 말을 들을 때도 어떨 때는 그냥 이쪽으로 들어와서 이쪽으로 나갈 때도 있습니다. Có khi chúng ta nghe lời của một ai đó, chúng ta vào tay này rồi ta ra tay kia. 그러면 아무 유익이 없는 Nếu 것처럼 vậy thì nó chả có cái hữu ích gì cho mình à? 말씀을 들을 때는 Khi mà chúng ta nghe lời của Chúa 여기 말씀처럼 사모하라. thì chúng ta phải mang theo lòng khao khát mà nghe. 예, 간절한 마음으로 마음을 열고 말씀을 들으셔야 돼요. Chúng ta phải mang theo lòng khao khát, mở lòng của mình ra để lắng nghe lời của Chúa. 자, 우리 오토바이 기름 떨어졌을 때 주유소에 기름 넣으러 갑니다. Có một lần khi mà hết xăng, thầy đã đến cây xăng để đổ xăng à? 그러면 이제 기름통의 뚜껑을 열어야 합니다. Thì bây giờ mình phải mở cái nắp xăng ra. 그래야 직원이 와서 기름을 채워줘요. Phải thế thì nhân viên mới có thể đem xăng đến và đổ vào à? 만약에 내가 뚜껑 안 열고 있으면 어떻게 될까요? Nếu ví dụ mình không mở nắp xăng ra thì thế nào ạ? 직원이 기름을 못 Thì 넣습니다. nhân viên không có thể đổ xăng đúng không ạ? 우리도 그래요. Chúng ta cũng vậy à? 말씀 들으러 나오셨을 때에 Mặc dù chúng ta đến lắng nghe lời của Chúa, 말씀을 읽으시기 전에 trước khi mà chúng ta đọc lời của Chúa, 일단 마음을 여시고요. trước tiên là chúng ta phải mở lòng của mình ra đã. 하나님께 기도하시고요. Chúng ta hãy cầu nguyện với Đức Chúa Trời ạ. 간절한 마음으로 말씀을 한번 접해 보세요. Chúng ta hãy mang theo lòng khao khát và tiếp cận với lời của Chúa xem ạ. 예, 하나님께서 말씀으로 힘을 주십니다. Đức Chúa Trời sẽ ban cho mình sức thông qua lời của Chúa. 우리가 말씀으로 구원받았잖아요. Chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi bằng lời của Chúa mà. 말씀으로 하나님이 힘을 주십니다. Và bằng lời của Chúa đó mà Chúa cũng ban sức cho mình ạ. 그러니까 교회 안에서 말씀이 전해지는 그때 우리가 모임이 많이 있습니다. Để truyền giao lời của Chúa thì ở trong hội thánh cũng có nhiều buổi nhóm à. 수요일, Buổi nhóm thứ tư, 뭐 주일, buổi nhóm chủ nhật 뭐 회별 모임, và buổi nhóm theo các nhóm nhỏ à. 부용 모임. Như nhóm khu vực. 예, 우리가 말씀을 공급받는 시간이에요. Đó chính là những thời gian để chúng ta có thể nhận được sự cung cấp về lời của Chúa à. 오토바이에 기름 넣는 것처럼요. Giống như việc chúng ta phải thường xuyên đổ xăng à. 오토바이에 기름이 있어야 잘 달리는 것처럼요. Phải có xăng thì xe mới chạy bon bon được à. 우리가 말씀 공급을 받아야 정말 힘있게 신앙생활할 수 있는 거예요. Chúng ta phải nhận được sự cung cấp bởi lời của Chúa thì mới có thể thực hiện đời sống đức tin một cách mạnh dạn à. 죄송합니다. Thầy xin lỗi à. 예, 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. Vì 저가 Ngài làm 사모하는 cho lòng 영혼을 khát 만족해 khao được 하시며 thỏa thích, 줄인 và 영혼에게 lòng đói 좋은 khát được 곳으로 mãn nguyện với những 채워주심이로다. điều tốt lành. 하나님 말씀은 진리입니다. Lời của Đức Chúa Trời là chân lý 하나님은 ạ. 사모하는 영혼을 만족해 해주셔요. Đức Chúa Trời làm cho người có lòng khao khát được mãn nguyện à. 하나님은 말씀을 사모하는 자에게 말씀을 주십니다. Đức Chúa Trời ban lời của Chúa cho người khao khát lời của Chúa à. 하나님은 하나님의 은혜와 능력을 사모하는 자에게 하나님의 은혜와 능력을 주십니다. Đức Chúa Trời ban ân điển và quyền năng cho người khao khát muốn nhận được ân điển và quyền năng à. 그리고 그것으로 만족하게 해주셔요. Và Chúa làm cho người đó được mãn nguyện từ điều đấy à. 자, 엄마 새가 아기 새들에게 이제 먹이를 주는데요. Như con chim thì nó sẽ mớm mồi cho các con à. 다 같이 입을 벌리고 있는데 Tất cả các con này đều đang mở miệng ra. 왜 엄마는 이 새끼에게 먹이를 줬을까요? Nhưng mà tại sao trong số đó con mẹ này lại cho cái con này ăn ạ? 가장 간절하거든요. Bởi vì nó khao khát nhất à. 말씀도 그렇습니다. Lời của Chúa cũng vậy à. 그래서
말씀을 들으기 전에는요 Bởi vậy- 오셔서 기도를 하시고요. Bởi vậy nên trước khi mà nghe lời của Chúa thì chúng ta hãy đến và ngồi tại vị trí ở đây, sau đó là cầu nguyện với Chúa trước đã. 예, 하나님 요즘 제 마음이 이렇습니다. Đức Chúa Trời ơi, dạo này tấm lòng của con như thế này ạ. 저희가 꼭 필요한 말씀을 내려주세요. Nhất định xin Chúa hãy ban cho con lời cần thiết ạ. 주님 말씀으로 저 오늘 좀 위로해 주세요. Vậy xin Chúa hãy dùng lời của Chúa hôm nay để an ủi con ạ. 주님 제가 어떻게 살아갈 수 있을지 말씀으로 알려주세요. Chúa ơi, thông qua lời của Chúa mà Chúa cho con biết con phải sống như thế nào ạ. 예, 그러면 vậy thì 하나님께서 그 마음을 만족해 해주실 Nếu vậy 거예요. thì Đức Chúa Trời sẽ khiến cho tâm linh đó, tấm lòng đó được mãn nguyện ạ. 그래서 말씀 듣기 전에 사모하는 마음으로 들으셔야 되고요. Bởi vậy nên trước khi nghe lời của Chúa, chúng ta phải mang theo lòng khao khát để lắng nghe ạ. 말씀을 들은 이후에는요. Và sau khi nhận được và sau khi nghe lời của Chúa thì thế nào ạ? 빌립보서 2장 Chúng ta cùng mở sách Philip đoạn 2 ạ. 12절입니다. Câu 12 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. Vậy 그러므로 thưa anh 나의 em yêu 사랑하는 dấu của 자들아 tôi, 너희가 thì 나 anh em 있을 vẫn luôn 때뿐 vâng 아니라 phục, không 더욱 chỉ 지금 khi 나 tôi 없을 có mặt, 때에도 mà cả bây 항상 giờ lúc tôi 복종하여 vắng mặt, 두렵고 lại 떨림으로 càng 너희 vâng phục 구원을 hơn nữa. 이루라. Hãy lấy lòng sợ sệt, run rẩy mà hoàn tất sự cứu rỗi của chính mình. 예, 아마 나중에 배우시겠지만 여기서 구원을 이루라고 할 때는 영혼 구원이 아니라 우리 생활 구원입니다. Và sau này chúng ta học thì chúng ta sẽ biết thêm ạ, để hoàn tất sự cứu rỗi ở đây ạ, không phải là sự cứu rỗi về linh hồn mà ở đây là nói về sự cứu rỗi đời sống của chúng ta. 생활 구원이라고 하는 것은 우리의 생활이 또 예수님을 닮아가는 거예요. Đời sống, sự cứu rỗi đời sống ở đây đó chính là đời sống của chúng ta phải dần dần trở nên giống như Đức Chúa Giêsu ạ. 그러니까 우리 신앙이 성장하는 겁니다. Tức là nói về việc trưởng thành ở trong đời sống đức tin ạ. 신앙이 성장하기 위해서는 Để có thể trưởng thành ở trong đời sống đức tin 나 있을 때뿐 아니라 더욱 나 없을 때에도. thì kể cả lúc mà tôi có mặt hay cả lúc tôi không có mặt. 그러니까 이 빌립보서의 기자는 사도 바울인데요. Ký giả của sách Philip là sứ đồ Phaolô ạ. 하나님의 도우심과 사도 바울의 전도로 이 빌립보 교회가 세워졌는데 Bởi sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời và truyền giảng của sứ đồ Phaolô mà hội thánh Philip đã được hình thành ạ. 그 빌립보 교회 성도들과 함께했던 바울이 지금은 복음 전하는 것 때문에 감옥에 있는 겁니다. Sứ đồ Phaolô, người đã cùng đồng hành với các tín hữu ở Philip, bây giờ đang bị nhốt ở trong tù ạ. 그래서 그 빌립보 교회들에게 지금 이 편지를 보낸 거예요. 빌립보서라고 하는 편지를. Bởi vậy nên sứ đồ Phaolô đã gửi bức thư mang tên Philip này đến với các tín hữu ở Philip ạ. 그러니까 사도 바울이 사랑하는 자들아 내가 너희와 함께 있을 때뿐만 아니라 내가 없을 때에도 Sứ đồ Phaolô đã nói: "Thưa anh em yêu dấu của tôi, như anh em vẫn luôn vâng phục, không chỉ khi tôi có mặt mà cả lúc tôi vắng mặt." 그러니까 언제나. Vì vậy nên là bất cứ lúc nào. 뭐 우리에게 적용하면 피곤할 때나 피곤하지 않을 때나 Áp dụng với chúng ta thì có thể nói là dù lúc mệt mỏi hay lúc không mệt mỏi, 마음이 좋을 때나 좋지 않을 때나 dù lúc tấm lòng tốt hay không tốt, 누군가 미워하는 사람이 있을 때나 그렇지 않을 때나 dù có lúc là ghét người khác hay không như vậy, 항상 복종하여 두렵고 떨림으로 너희 구원을 이루라. phải luôn mang theo lòng vâng phục và hoàn tất, lấy lòng sợ sệt, run rẩy mà hoàn tất sự cứu rỗi ạ. 항상 복종하라. Phải luôn vâng phục ạ. 복종이라고 하는 것은요. Ở trong tiếng Hàn thì còn nói cái từ này là từ thuận phục ạ. 순종과 복종의 차이를 아실까요? Mọi người có biết cái sự khác biệt giữa vâng phục và thuận phục không ạ? 복종이란 것은 내 마음과 생각과 맞지 않더라도 행하는 겁니다. Cái từ thuận phục đó là trong trường hợp khi mà cái điều đấy nó không đúng với suy nghĩ hay nó không theo cái điều mà mình muốn thì mình vẫn làm ạ. 때로는 내 생각과 말씀이 맞지 않을 때도 있어요. Cho dù có lúc là nó không đúng với suy nghĩ, hợp với suy nghĩ của mình ạ. 때로는 경험과 이 말씀이 맞지 않을 때도 있어요. Cho dù có lúc cái lời của Chúa này nó khác với cái trải nghiệm, kinh nghiệm của mình. 네, 근데 중요한 것은요. Nhưng mà cái quan trọng ở đây ạ, 말씀이 늘 맞다는 겁니다. đó là phải đúng với lời của Chúa. Lời của Chúa luôn đúng ạ. 그러니까 항상 하나님께 이 말씀에 복종하여 Mình phải luôn vâng phục lời của Chúa. 두렵고 떨림으로 Bằng với lòng sợ sệt run rẩy ạ. 지옥 갈까봐 두려워하는 게 아니고요. Run rẩy ở đây không phải là sợ xuống địa ngục đâu ạ. 구원을 한번 받으면 지옥 가지 않습니다. Một khi đã nhận được sự cứu rỗi thì không phải đi xuống địa ngục nữa đâu ạ. 여기서 두렵고 떨림이라는 것은 늘 하나님을 의식하라는 말씀이에요. Sợ sệt và run rẩy ở đây đó chính là nói về việc chúng ta luôn phải ý thức rằng có Đức Chúa Trời ở bên cạnh mình ạ. 나와 함께 하시는 하나님. Đức Chúa Trời đứng ở cùng mình. 그 하나님을 늘 의식하라는 겁니다. Mình phải luôn nhận thức về Đức Chúa Trời đó ạ. 그리고 복종하라는 거예요. Và mình phải thuận phục ạ.
그러니까 말씀을 잘 들으시는 거 너무 좋습니다. Cái việc mà lắng nghe lời của Chúa thật tốt, 또 đó là điều 어떤 cũng tốt 분들은 ạ. 그걸 메모를 하시는데 너무 좋습니다. Và cũng có người là còn ghi chép lại à. Cái đấy điều đấy là điều rất tốt à. 근데 가장 중요한 것은요. Nhưng mà cái quan trọng nhất à, 말씀대로 하는 거예요. đó chính là mình sống theo như lời của Chúa ạ. 말씀에 순종하는 거예요. Là mình vâng phục lời của Chúa ạ. 내가 알고 있는 말씀, 배운 말씀에 하나라도 순종해 보는 거예요. Đó là việc mình chỉ cần vâng phục theo dù chỉ là một lời của Chúa thôi ạ. 여러분, 순종하는 만큼 성장합니다. Chúng ta sẽ được trưởng thành bằng những gì mà chúng ta vâng phục ạ. 우리 그리스도인들이 순종을 멈추게 되면요. Nếu như cơ đốc nhân của chúng ta dừng lại việc vâng phục ạ, 예, 우리 신앙의 성장도 멈춥니다. thì sự trưởng thành trong đức tin của chúng ta cũng dừng lại ạ. 우리가 열매를 맺는 거 이거요. 그러니까 누군가 나를 통해 구원을 받고 내가 신앙이 성장하는 거요. 말씀 복종과 연결되어 있습니다. Cái việc mà ai đó nhận được sự cứu rỗi thông qua chúng ta, hay cái việc mà chúng ta trưởng thành ở trong đức tin, nó sẽ liên kết với cái việc chúng ta vâng phục lời của Chúa ạ. 자, 누가복음 8장 찾아보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Luca đoạn 8 ạ. 15절. Câu 15 ạ. 누가복음 8장 15절. Luca đoạn 8 câu 15 ạ. 우리 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc. Nhưng các 좋은 hạt 땅에 rơi 있다는 trên đất 것은 tốt là 착하고 những người nghe 좋은 và 마음으로 giữ đạo 말씀을 với 듣고 lòng chân thành và 지키어 thiện ý, 인내로 nhờ sự nhẫn 결실하는 nhục mà được 자니라. kết quả. 예, 좋은 땅. Đất tốt ạ. 그리고 결실하는 그리스도인들이 누구냐? Và 결실, 열매를 맺는 그리스도인들이 누굴까요? 성장하는 그리스도인. người được kết quả tức là ai ạ? Là cơ đốc nhân được trưởng thành ạ. 좋은 마음으로 말씀을 듣는 데서 끝나는 게 아니에요. Không phải chỉ dừng lại ở việc là mang theo tấm lòng tốt mà lắng nghe ạ, 지키어. mà còn phải gìn giữ vâng theo ạ. 순종입니다. Tức là làm theo vâng phục ạ. 그리고 인내로 기다리는 거예요. Và dùng sự nhẫn lại chờ đợi ạ. 왜냐하면 순종의 결과가 바로 안 나타낼 때도 있거든요. Bởi vì cũng có những lúc ạ thì cái kết quả của việc vâng phục nó sẽ chưa được bày tỏ ra luôn ạ. 분명한 것은 Nhưng mà một điều rõ ràng ạ, 순종하는 만큼 우리 신앙은 성장합니다. đời sống đức tin của chúng ta sẽ trưởng thành bằng những gì mà chúng ta vâng phục ạ. 열매를 맺는 거예요. Chúng ta sẽ kết trái ạ. 물론 처음에 말씀을 들으시고 순종하려고 할 때 부담이 될 수도 있습니다. Đương nhiên khi mới nghe lời của Chúa và để vâng phục, chúng ta có thể cảm thấy gánh nặng ạ. 그런데 순종하시다 보면 Tuy nhiên khi mà chúng ta cố vâng phục ạ, 순종할 때 함께 하시는 하나님의 은혜를 체험하거든요. chúng ta sẽ được trải nghiệm về ân điển mà Đức Chúa Trời ở cùng mình. 그러면 하나님께서 나와 함께 하신다라는 걸 실제로 알게 됩니다. Và chúng ta biết được trên thực tế rằng Đức Chúa Trời ở cùng mình ạ. 그러니까 더 순종하게 되고 Nhờ đó mà chúng ta lại càng muốn vâng phục hơn ạ. 더 순종하게 돼요. Và lại vâng phục nữa ạ. 제가 베트남에서 처음에 두리안 못 먹었습니다. Hồi đầu khi ở Việt Nam thì thầy không ăn được sầu riêng ạ. 냄새가 별로 좋지 않았어요. Tại vì mùi hương của nó không dễ chịu ạ. 근데 지금은요. Nhưng mà bây giờ ạ, 너무 잘 먹습니다. thầy ăn rất là ngon miệng ạ. 왜냐면요. Bởi vì ạ, 먹어보니까 khi mà thầy ăn thử nó rồi 맛있대요. thì thầy thấy nó ngon ạ. 근데 그거 선입관 가지고 안 드시는 분들은 그 두리안 맛을 절대 알 수가 없습니다. Nhưng những người nào cứ mang theo định kiến là sầu riêng không ngon thì chưa thử bao giờ thì sẽ không bao giờ biết được cái vị ngon của nó ạ. 말씀도 그래요. Lời của Chúa cũng vậy ạ. 하나님께서 말씀으로 우리를 억압하시고 우리 자유를 빼앗아 가시는 게 아니에요. Không phải là Đức Chúa Trời dùng lời của Chúa để nhốt chúng ta lại hay o ép chúng ta hay làm khó chúng ta đâu ạ. 왜 하나님께서 순종하라고 말씀을 주셨을까요? Tại vì sao Đức Chúa Trời lại ban lời của Chúa để chúng ta vâng phục ạ? 예, 행복을 위해서입니다. Đó là vì hạnh phúc của chính chúng ta. 그리스도인은 하나님 말씀에 순종할 때 가장 행복합니다. Khi mà cơ đốc nhân vâng phục lời của Đức Chúa Trời, đó là lúc mà cơ đốc nhân sẽ được hạnh phúc nhất ạ. 진정한 기쁨이 있습니다. Mình sẽ có được niềm vui thực sự ạ. 진정한 평안이 있습니다. Mình sẽ có được sự bình an thực sự ạ. 순종할 때요. Khi mà chúng ta vâng phục ạ. 신앙이 성장하는 거예요. Và đời sống đức tin của mình cũng sẽ được trưởng thành ạ. 그러니까 말씀을 이렇게 잘 들으셨다면 Nếu như mà mình đã lắng nghe lời của Chúa tốt như vậy ạ, 이제는 순종하는 데 더 힘써 보세요. thì bây giờ chúng ta hãy gắng sức trong việc vâng phục ạ. 너희는 여호와의 선하심을 맛보아 알지어다. Anh em hãy nếm vị thiện lành của Đức Giê-hô-va 순종하실 và 때 vâng phục. 부어 주시는 그 하나님의 은혜를 맛보셔야 합니다. Mình phải nếm thử cái vị của sự vâng phục ạ. 그래서 그 말씀이 공급되는 곳이 이 교회이기 때문에 반드시 구원을 받으면 여기 거하셔야 됩니다. Vì nơi cung cấp lời của Chúa là ở trong hội thánh. Vì vậy nên sau khi nhận được sự cứu rỗi thì nhất định chúng ta phải ở trong hội thánh ạ.
그리고 우리가 교회에 있으면요, 말씀뿐만 아니라 하나님의 사랑을 또 공급받아요. Và khi mà chúng ta ở trong hội thánh, chúng ta không phải chỉ nhận được sự cung cấp về lời của Chúa mà còn nhận được tình yêu thương à? 형제자매들의 사랑을 공급받습니다. Chúng ta nhận được sự cung cấp về tình yêu thương của các anh chị em à? 자, 에베소서 3장 Chúng 찾겠습니다. ta cùng mở sách Epheso đoạn 3. Epheso đoạn 3. 17절에서 19절입니다. Từ câu 17 đến câu 19 à? câu 17 à? 믿음으로 말미암아 그리스도께서 너희 마음에 계시게 하옵시고 너희가 사랑 가운데서 뿌리가 박히고 터가 굳어져서 Và bởi đức tin, Đấng Christ ngự trong lòng anh em, tôi cũng cầu nguyện để anh em đầm rễ và vững lập trong tình yêu thương. 너희가 사랑 가운데서 뿌리가 박히고 터가 굳어져서 Để anh em đâm rễ và vững lập trong tình yêu thương. 사랑이 어디 있습니까? Tình yêu thương thì có ở đâu ạ? 여러분, 이 세상에 진정한 사랑이 어디 있을까요? Thưa mọi người, ở trên thế gian này tình yêu thương thực sự có ở đâu ạ? 주님 안에 있습니다. Có ở trong Chúa. 하나님의 사랑을 깨달은 사람들 그 안에 진짜 사랑이 있어요. Ở bên trong người đã thực sự nhận biết tình yêu thương của Đức Chúa Trời thì có tình yêu thương thực sự ạ? 우리가 그 사랑 안에서 우리 신앙이 성장하는 거예요. đức 뿌리가 tin của 박히고 chúng ta 터가 굳어집니다. Đức tin của chúng ta sẽ được trưởng thành, đâm rễ và vững lập ở trong tình yêu thương đó ạ? 우리는요, 사랑을 원합니다. Chúng ta thì mong muốn tình yêu thương à? 우리는 사랑이 있는 곳을 찾아갑니다. Chúng ta thì tìm đến nơi có tình yêu thương à? 네, 여러분, 이 세상에는 진정한 사랑이 없어요. Nhưng mà ở trong ngoài thế gian kia thì không có tình yêu thương thực sự à? 진정한 사랑은 바로 교회 안에 있습니다. Tình yêu thương thực sự thì có ở trong Chúa à? Ở trong hội thánh à? 그 무조건적인 희생적인 사랑을 깨달은 사람들 그 안에 있어요. Có ở bên trong người mà đã nhận biết được tình yêu thương vô hạn, tình yêu thương không điều kiện. 여러분, 내가 구원 받기까지 한번 생각을 Mọi 해보시죠. người hãy nghĩ đến cho đến khi thời điểm chúng ta nhận được sự cứu rỗi xem ạ. 형제 자매들이 나에게 얼마나 많은 사랑을 베풀어 주셨습니까? Anh chị em đã trao cho chúng ta nhiều tình yêu thương biết bao ạ. 형제 자매들이 내게 먼저 다가와 주셨습니다. Anh chị em đã đến và lại gần với chúng ta trước ạ. 형제 자매들이 내게 먼저 반갑게 인사해 주셨습니다. Anh chị em đã cười và chào đón chúng ta trước ạ. 내가 말씀 들을 수 있도록 끝까지 들을 수 있도록 옆에서 도와줬습니다. Mọi người luôn giúp đỡ để cho mình có thể lắng nghe lời của Chúa đến cùng ạ. 그러죠? Đúng không ạ? 구원받은 이후에는요. Và sau khi nhận được sự cứu rỗi thì thế nào ạ? 내가 전도할 식구들이 있으면 형제 자매들이 팔 벗고 먼저 같이 해줬어요. 도와줬어요. Nếu như mà mình có người truyền giảng thì anh chị em sẽ sẽ tiến đến và cùng giúp đỡ để cho người đó thực hiện đời sống đức tin ạ. 내가 어려운 일이 있을 때는 그 누구보다 먼저 나에게 다가왔고 도와줬습니다. Và khi mà mình gặp khó khăn ạ thì người mà đến gần và giúp đỡ mình đầu tiên đó chính là anh chị em ạ. 여기에 사랑이 있습니다. Ở trong này thì có tình yêu thương ạ. 그리고 다른 형제 자매들의 간증을 들으면서 하나님의 사랑을 더 알게 됩니다. Và khi mà nghe lời làm chứng của anh chị em khác, chúng ta lại càng có thể biết thêm về tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 우리 삶 가운데 세세하게 역사해 주시는 그 하나님의 역사, 그걸 볼 때요, 그걸 들을 때, 야, 진짜 하나님 살아 계시구나. Khi mà chúng ta được nghe lời nghe thấy công việc của Đức Chúa Trời được làm việc ở trong đời sống của chúng ta một cách chi tiết nhỏ từ những yếu tố nhỏ thì chúng ta có thể cảm nhận rõ được rằng Đức Chúa Trời thực sự tồn tại. 예, 진짜 우리를 사랑하시는구나 더 알게 되는 Chúng 거예요. ta lại càng biết rõ hơn là Đức Chúa Trời đó thực sự yêu thương chúng ta. 18절에 Câu 18 à? 능히 모든 성도와 함께 지식에 넘치는 그리스도의 사랑을 알아. Để cùng với tất cả các thánh đồ anh em có thể thấu hiểu chiều rộng, chiều dài, chiều cao, chiều sâu của tình yêu ấy. 사랑은요, 혼자 공부할 수 있는 게 아니에요. Tình yêu thương không có thể nào mà học một mình được ạ. 사랑은 공부해서 배울 수 있는 게 아닙니다. Mà tình yêu thương thì không phải là do bằng cách chúng ta học mà biết được ạ. 사랑은 반드시 만나야 되고 Tình yêu thương thì nhất định phải gặp nhau ạ. 접촉해야 되고 Cần phải tiếp cận ạ. 교류를 하면서 그 안에서 사랑을 알고 배워가는 겁니다. Và phải có cái sự giao lưu qua lại thì mới có thể học được và cảm nhận được tình yêu thương đó ạ. 여러분, 주님 몸된 교회 안에 계속 계셔 보셔요. Mọi người hãy cứ ở trong hội thánh thân thể của Chúa ạ. 그 하나님의 사랑을 더 알게 되실 거예요. Chúng ta sẽ càng biết thêm về tình yêu thương đó ạ. 그래서 19절에 Câu 19 à? 그 넓이와 길이와 높이와 깊이가 어떠함을 깨달아 하나님의 모든 충만하신 것으로 너에게 충만하게 하시기를 구하노라. Và biết được tình yêu thương của Đấng Christ là tình yêu vượt quá mọi sự hiểu biết để anh em được tràn đầy mọi sự sung mãn của Đức Chúa Trời. 예,
우리가 하나님의 사랑을요 전부 다 모릅니다. Chúng ta thì không biết toàn bộ về tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 자녀된 우리가 어떻게 부모의 그 사랑을 다 알 수 있겠어요? Con cái chúng ta làm sao mà chúng ta có thể biết được hết tấm lòng của ba mẹ ạ? 하물며 피조물인 우리가 어떻게 창조주 하나님의 사랑을 다 알 수 있겠습니까? Huống hồ chúng ta là những tạo vật, làm sao mà có thể biết được hết tình yêu thương của đấng tạo hóa là Đức Chúa Trời ạ? 그런데 우리가 주님 몸된 교회 안에서 그 사랑을 배워가고 또 알아가는 거예요. Nhưng mà khi ở trong hội thánh thì chúng ta lại được học thêm và dần biết thêm hơn về tình yêu thương của đấng đó ạ. 그럴 때 사랑을 알아갈 때 우리 안에 마음이 충만하게 됩니다. Và khi mà biết được tình yêu thương này của Đức Chúa Trời, trong lòng của chúng ta sẽ có sự sung mãn ạ. 내가 사랑을 느끼면 그 사랑에 보답하고 싶잖아요. Khi mà mình được nhận tình yêu thương thì mình sẽ có tấm lòng muốn báo đáp tình yêu thương đó, đúng không ạ? 네, 우리 마음이 충만케 되고 우리 생활이 성령 충만게 되는 거예요. Điều đó làm cho đời sống của chúng ta được mãn nguyện và được sung mãn Đức Thánh Linh ạ. 그래서 반드시 교회 안에 계셔야 합니다. Bởi vậy nhất định mình cần phải ở trong hội thánh ạ. 예레미야 17장도 볼게요. Chúng ta cùng mở sách Giê-rê-mi đoạn 17 ạ. 예레미야 17장 Giê-rê-mi đoạn 17 ạ. 예레미야 17장 8절입니다. Giê-rê-mi đoạn 17 câu 8 ạ. 예레미야 17장 8절. Giê-rê-mi đoạn 17 câu 8 ạ. 예, 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 그는 Người ấy như 물가에 cây trồng 심기운 bên bờ suối, 나무가 đâm 그 rễ 뿌리를 theo 강변에 dòng nước chảy, 뻗치고 gặp 더위가 khi trời nắng 올지라도 cũng chẳng 두려워 sợ hãi, 아니하며 mà lá vẫn 그 입이 xanh tươi, 청청하며 gặp năm 가무는 hạn 해에도 hán cũng 걱정이 chẳng lo 없고 gì, mà cứ 결실이 ra 그치지 trái không 아니함 dứt. 같으리라. 그는 Người ấy, 예, 그는 người ấy ạ, 예, 우리 그리스도인들입니다. là cơ đốc nhân chúng ta, 물가에 심기운 나무가 giống như cây trồng bên bờ suối. 예, 원래 우리는요 광야 같은 세상에 뿌리 내리고 말라가던 그런 나무들이었어요. Vốn dĩ chúng ta là những cây đâm rễ ở trong hoang mạc và đang héo mòn ạ. 그리고 이 세상에 있는 것들에 뿌리를 내렸던 사람들이에요. Và chúng ta vốn là những người đâm rễ vào những cái của thế gian này ạ. 세상 정욕에, Vào những cái dục vọng của thế gian, 돈에, về tiền bạc 뭐 여러 가지 욕심에 뿌리를 내렸는데 và đâm rễ vào nhiều những cái tham vọng khác nhau. 그 결과는 무엇이었습니까? 열매가 무엇이었습니까? Kết quả trái của nó là gì ạ? 허무, Hư không ạ? 허무였어요. 허무. Là hư không ạ? Hư vô ạ? 그런데 우리가 구원을 받고 하나님의 도우심으로 물가에 심긴 거예요. Nhưng mà chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi bởi sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời và đã trở thành một cái cây được trồng bên bờ suối ạ. 여기 수동입니다. 물가에 심기운 나무. Ở đây là thụ động ạ. Cái này là thụ động ạ. Là cây được trồng bên bờ suối ạ. 그러죠? Đúng không ạ? 그러니까 하나님께서 여기까지 우리를 인도해 주셨어요. Tức là Đức Chúa Trời đã dẫn dắt chúng ta cho đến bây giờ ạ. 내가 구원받을 때까지. Cho đến khi mình nhận được sự cứu rỗi ạ. 자, 그러면 내가 해야 될 일은 Nếu vậy thì việc mình cần phải làm ở đây là gì ạ? 그 뿌리를 강변에 뻗치고 Chúng ta cần phải đâm rễ ở xung quanh đó ạ. 뿌리를 내리는 건 내가 해야 합니다. Cái việc mà đâm rễ là việc chúng ta phải làm ạ. 여러분 교회의 마음을 더 여셔야 됩니다. Mình phải mở tấm lòng hơn với hội thánh ạ. 우리 형제자매님들은요 운명과 고락을 함께할 사람들이에요. Anh chị em là những người sẽ cùng chung vận mệnh sướng khổ với chúng ta. 천국에서 영원히 함께 살 사람들이에요. Là những người sẽ sống với chúng ta đời đời trong thiên đàng đấy ạ. 동지들이에요, 동지들. Là đồng chí của chúng ta. 그러니까 마음의 문을 더 여셔야 돼요. Bởi vậy nên chúng ta cần phải mở tấm lòng của mình hơn nữa. 그게 뿌리를 깊이 내리는 거예요. Đó là việc chúng ta đâm rễ thật sâu xuống ạ. 뿌리를 깊이 내리고 또 넓게 내려야 됩니다. Chúng ta phải đâm rễ thật sâu và đâm rễ thật rộng ạ. 넓게 내린다라는 것은 Đâm rễ thật rộng có nghĩa là 예, 많은 분들하고 이렇게 교제를 나누세요. chúng ta phải chia sẻ thông công với nhiều người ạ. 내가 이야기하는 분들, Những người mà mình chia sẻ nói chuyện, 늘 만나는 분들과만 교제하지 마시고요. những người mà mình luôn thường xuyên gặp và nói chuyện, mình đừng chỉ thông công với những người đó thôi ạ. 예, 교회 안에 여러 분들과 같이 이렇게 교제를 나눠보셔요. Mình hãy thông công với nhiều người hơn nữa ở trong hội thánh ạ. 그러면 그분의 하나님을 더 알게 될 수 있고요. Nếu vậy thì mình sẽ biết thêm về Đức Chúa Trời thông qua người đó hơn ạ. 그분을 통해서도 많은 것들을 배울 수 있을 Và thông qua 겁니다. người đó mình cũng có nhiều cái để học hỏi ạ. 그래서 우리가 그 뿌리를 강변에 뻗치고 Chúng ta hãy đâm rễ đó thật sâu bên bờ sông ạ. 예, 물가라고 했죠? 교회에는 물, 말씀이 있습니다. 성령의 역사가 있습니다. Dòng nước ạ, dòng nước ở đây là chỉ về lời của Chúa và cũng là chỉ về Thánh Linh ạ. 그래서 우리가 강변에 뿌리를 깊이 넓게 내리면요. Khi mà chúng ta đâm rễ thật sâu và thật rộng ở bên dòng nước chảy ạ, 더위가 올지라도 두려워 아니하며 thì cho dù là trời nắng
cũng chẳng sợ hãi, 그 잎이 청청하며 lá vẫn xanh tươi, 가보는 해에도 걱정이 없고 gặp năm hạn hán cũng chẳng lo gì, 결실이 그치지 아니함 같으리라. mà cứ ra trái không dứt à? 왜냐면요, Bởi vì 우리가 교제 안에 뿌리를 깊이 내릴 때에 하나님의 함께하심, 도우심을 경험합니다. khi mà chúng ta đâm rễ ở trong hội thánh, chúng ta sẽ được trải nghiệm về sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời à? 그러니까 내가 주님 몸된 교회 안에 거한다는 것은 그건 하나님을 의지한다는 거예요. Cái việc mà chúng ta 하나님 안에 네, 하나님 안에 교제 안에 거한다는 것은 cái việc mà 하나님을 chúng ta 의지하는 거예요. ở trong hội thánh, ở trong sự thông công có nghĩa là chúng ta dựa dẫm vào Đức Chúa Trời à? 7절 같이 읽겠습니다. Câu 7 chúng ta cùng đọc ạ. 그러나 phước 무릇 cho người nhờ 여호와를 cậy Đức 의지하며 Giê-hô-va, 여호와를 lấy Đức Giê-hô-va 의뢰하는 làm 그 người 사람은 복을 nương 받을 tựa mình. 것이라. 예. 예수님께서 구원받은 그리스도인들에게 말씀하셨습니다. 내 안에 거하라. Đức Chúa Giêsu đã phán với những người đã nhận được sự cứu rỗi rằng hãy cứ ở trong ta. 여기 지난번에 북부 지역에 태풍이 지나갔었잖아요. Lần vừa rồi thì ở ngoài miền Bắc đã có bão à? 아, 보니까 나무 한 그루가 옆에 쓰러져 있는 거예요. Có một cái gốc cây là nó đã bị quật đổ à? 저 나무는 왜 쓰러졌을까? 보니까요. Mà khi mà thầy nghĩ rằng là sao cái cây này nó lại bị quật đổ được nhỉ? 뿌리가 깊지 않아요. Đó là bởi vì cái rễ của cây này nó không sâu à? 여기 나무도 보시면 Nếu như mọi người để ý cái cây ở đây à? 나무 한 그루가 있고 옆에 이렇게 받쳐주는 나무들이 Mọi người 있잖아요. thấy là có một cái cây và sẽ có những cái cây ở bên cạnh nó chống cho à? 교회 안도 그렇습니다. Ở trong hội thánh cũng vậy à? 우리가 교회 안에 뿌리를 내리게 될 때 Khi mà chúng ta đâm rễ ở trong hội thánh à? 우리를 도와주시는 주님의 역사가 있고 Sẽ có công việc mà Chúa giúp đỡ chúng ta. 나를 도와주는 형제자매들이 계시고요. Sẽ có những anh chị em giúp đỡ mình à? 우리가 공급을 받을 수 있다니까요. Mình có thể nhận được sự cung cấp à? 그 힘으로 신앙생활을 하는 거예요. Bởi sức đó mà mình có thể thực hiện đời sống đức tin à? 다시 한번 읽어보겠습니다. Chúng ta 같이. cùng đọc câu này tiếp với nhau ạ. Người 그는 ấy như 물가에 cây trồng 심기운 bên bờ 나무가 suối, 그 đâm 뿌리를 rễ theo 강변에 dòng nước chảy, 뻗치고 gặp 더위가 khi trời 울지라도 nắng 두려워 cũng chẳng 아니하며 sợ hãi, 그 잎이 mà lá vẫn 청청하며 xanh tươi, 가무는 해에도 gặp năm 걱정이 hạn hán 없고 cũng chẳng 결실이 lo 그치지 gì, mà 아니함 cứ ra trái 같으리라. không dứt. 예, 저는 오늘 갑니다. Hôm nay thì thầy sẽ về ạ. 또 언젠가 오겠죠. Và khi nào đó cũng sẽ quay lại đúng không ạ? 예, 그때도 늘 여기 안에 계시길 바랍니다. Và thầy rất mong rằng mọi người sẽ luôn ở trong hội thánh cho đến lúc đó. 여기 앉아 계신 분들 중에 제가 나중에 왔을 때 안 계시는 분이 있다면 너무 슬플 것 같아요. Nếu như mà những vị đang ngồi ở đây hôm nay mà sau này thầy quay lại không còn thấy ở đây nữa thì thầy sẽ rất buồn ạ. 예. 주님은 얼마나 슬퍼하시겠어요. Mà Chúa còn buồn bao nhiêu nữa à? 반드시 주님 몸된 교회 안에 거하세요. Bởi vậy nên nhất định mọi người hãy cứ ở trong hội thánh thân thể của Chúa nha. 그리고 Và 마지막으로 중요한 게 có một cái quan trọng nữa, 구원은 결코 취소되지 않습니다. sự cứu rỗi tuyệt đối không bị hủy ạ. 이게 정말 중요한 거예요. Điều này rất quan trọng ạ. 구원을 받고 우리가 주님 뜻대로 살지 못할 때도 있습니다. Chúng ta mặc dù đã nhận được sự cứu rỗi nhưng nhiều khi sau này chúng ta có khi là sống không theo ý muốn của Đức Chúa Trời được ạ. 그러면 우리 구원이 취소되고 지옥으로 가는 걸까요? Thì có phải là bởi điều đó mà chúng ta lại bị hủy sự cứu rỗi và lại phải đi xuống địa ngục không ạ? 아닙니다. Không đâu ạ. 요한복음 10장 Chúng ta cùng mở sách Giăng đoạn 10 ạ. 예수님이 직접 말씀하셨어요. Đây là lời mà Đức Chúa Giêsu trực tiếp nói ạ. 28절, 29절. Câu 28, câu 29 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. Ta 내가 ban cho chúng 저에게 sự sống đời 영생을 đời, 주노니 chúng chẳng hư 영원히 mất bao 멸망치 giờ, 아니할 và chẳng ai 터이요 cướp được 또 chúng 저희를 khỏi 내 tay ta. 손에서 빼앗을 Cha ta 자가 đứng vĩ đại hơn 없느니라. tất cả, 저희를 đã cho 주신 ta 내 những 아버지는 chia đấy, và chẳng 만유보다 ai cướp được 크심에 chúng khỏi tay 아무도 cha. 아버지의 손에서 빼앗을 수 없느니라. 내가 저에게 영생을 주노니 예수님께서 하나님께서 우리에게 영생을 주셨습니다. Ta ban cho chúng sự sống đời đời. Đức Chúa Trời đã ban cho chúng ta sự sống đời đời ạ. 자, 우리가 잘해서 받은 거예요? 하나님께서 은혜로 주신 거예요? Vì chúng ta làm giỏi, sống tốt nên là Chúa ban cho chúng ta, hay là vì 은혜로. ân điển à? 예, 우리가 잘해서 얻었다면 못하면 뺏길 수도 있겠지만 Nếu như mà chúng ta làm giỏi nên Chúa mới ban cho chúng ta sự cứu rỗi thì có thể là khi chúng ta làm không tốt, Chúa sẽ lấy lại à? 그게 아니에요. Nhưng không phải vì chúng ta làm giỏi mà được nhận à? 은혜로 주신 거기 때문에요. Mà vì sự cứu rỗi là Chúa ban cho chúng ta bởi ân điển à? 하나님은 주셨던 구원을 다시 빼앗아 가지 않으십니다. Nên Đức Chúa Trời một khi đã trao cho chúng ta sự cứu rỗi thì Ngài không có lấy lại nữa đâu ạ.
우리가 구원을 받고도 주님 뜻대로 살지 못할 때도 있습니다. Mặc dù chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi nhưng cũng có khi chúng ta không sống được theo ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 육신은 구원을 받았지만 여전히 우리 안에 죄성이 있거든요. Mặc dù chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi nhưng mà trong chúng ta vẫn còn cái bản chất cũ ạ. 때로는 불순종할 때도 있고, Cũng có khi chúng ta không vâng phục ạ. 때로는 넘어질 때도 있고요. Đôi khi chúng ta vấp ngã nữa. 때로는 이러면 안 되는 줄 알면서도 똑같은 실수를 반복할 때도 있습니다. Đôi khi chúng ta biết là mình không được làm như thế này nhưng mà mình lại vẫn cứ lặp lại cái sai lầm đó ạ. 그런 나를 바라볼 때에 너무나 힘들 때가 있습니다. Cũng có khi mình nhìn bản thân mình cảm thấy rất tồi tệ ạ. 그래도요, 주님의 사랑은 변하지 않으셔요. Dù vậy ạ, tình yêu thương của Chúa dành cho chúng ta không biến đổi, không thay đổi đâu ạ. 의인은 7번 넘어질지라도 다시 일어나려니와. Người công chính dù ngã 7 lần cũng đứng lên lại. 구원을 받아도요, 7번 아니 70번, 700번도 넘어집니다. Người đã nhận được sự cứu rỗi có thể vấp ngã 7 lần hay 70 lần ạ. 근데 뒤가 중요하죠. 다시 일어나려니와. Nhưng cái quan trọng là đằng sau, đó là lại đứng lên lại ạ. 어떻게 우리가 다시 일어날 수 있습니까? Làm thế nào chúng ta có thể đứng lên lại được ạ? 예, 하나님의 사랑 때문에요. Vâng, đó là bởi vì tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 하나님은 넘어진 우리를 다시 일으켜 주셔요. Đức Chúa Trời đỡ chúng ta là những người đã ngã đứng lên lại ạ. 말씀으로, Bằng lời của Chúa ạ. 교제 안에서, Bằng sự thông công ạ. 또 우리 주변에서 벌어지는 사건들을 통해서 우리 마음을 일깨워 Và 주십니다. thông qua những sự việc xảy ra xung quanh chúng ta, Chúa có thể dùng chính việc đó làm thức tỉnh tấm lòng của chúng ta. 그러니까 우리가 넘어질 수는 있지만 Bởi vậy nên chúng ta dù có thể vấp ngã, 계속 그렇게 누워 계시면 안 됩니다. nhưng mà nếu như chúng ta cứ nằm sõng xoài ra đó và không chịu đứng dậy thì không được ạ. 일어나셔야 되는 거예요. Chúng ta phải đứng dậy ạ. 하나님은 우리가 연약한 거 다 아십니다. Đức Chúa Trời biết hết sự yếu ớt của chúng ta. 그래서 늘 우리와 함께 하셔요. Vì vậy nên Ngài luôn ở cùng với chúng ta. 도와주셔요. Ngài giúp đỡ ạ. 이 태어날 때부터 장애를 가지고 태어난 아이가 있습니다. Ở đây có một đứa trẻ từ khi sinh ra đã bị dị tật bẩm sinh và không đi lại được ạ. 이 아이를 위해서 아버지가 어떻게 희생을 하는지 한번 볼게요. Chúng ta hãy cùng xem người cha này đã hy sinh như thế nào vì cậu con trai này ạ. 예, 우리를 향한 하나님의 사랑을 이렇게 생각해 볼 수 있습니다. Qua đây chúng ta có thể suy nghĩ đến tình yêu thương của Đức Chúa Trời dành cho chúng ta. My heart is so proud. My mind is so unfocused. I see the things you do through me as great things I have done. And now you gently break me, then lovingly you take me and hold me as my Father and mold me as my Maker. I ask you, how many times will you pick me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you'll walk in the power of my daily sufficient grace. At times I may grow weak or feel a bit discouraged, knowing that someone somewhere could do a better job. For who am I to serve you? I know I don't deserve you, and that's the part that burns in my heart and keeps me hanging on. I ask you, how many times will you pick me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you'll walk in the
우리도 죄성이라고 하는 장애를 가지고 태어났거든요. Chúng ta thì cũng đã mang theo cái khuyết tật ở đây, đó chính là bản tính tội lỗi à. 칭찬에는 인색하지만 비난과 판단은 굉장히 빠릅니다. Chúng ta thì rất là nhạy, chúng ta thì hay thích được khen ngợi nhưng mà rất nhạy bén, nhạy cảm với lại cái lời chỉ trích à. 우리가 죄 때문에 넘어졌을 때 Khi mà chúng ta vấp ngã vì tội lỗi à. 너무 낭망해서 그 자리에 주저앉아 있지만은 마셔요. Nhưng chúng ta đừng có ngồi ở đó à. 원래 우리가 그런 존재입니다. Vốn dĩ chúng ta là một chủ thể như vậy à. 오히려 기도로 주님께 더 나아가야 되고요. Lúc đó là lúc mà chúng ta cần phải cầu nguyện và đến với Chúa à. 혹시 나를 통해 누군가 구원을 받고 하나님의 역사가 이루어질지라도 전혀 교만할 필요가 없습니다. Cho dù là thông qua mình có ai đó nhận được sự cứu rỗi đi chăng nữa thì không cần phải kiêu ngạo vì điều đó à. 예, 나는 여기 있는 아이와 같거든요. Vì mình giống như đứa trẻ ở đây thôi à. 나를 통해 하나님께서 어떤 역사를 이루셨다면 그건 100% 하나님의 능력이자 하나님의 사랑입니다. Nếu như mà thông qua mình có công việc nào đó của Đức Chúa Trời đã được thực hiện thì đó hoàn toàn 100% là do quyền năng công việc của Đức Chúa Trời à. 예수님께서 말씀하셨습니다. 너희가 나를 떠나서는 아무것도 할 수 없습니다. Đức Chúa Giêsu đã nói ạ, nếu như các con rời khỏi ta thì không làm được bất cứ điều gì ạ. 이 아들이 아버지를 떠나서 뭘 할 수 Đứa 있겠습니까? con này mà rời khỏi cha của mình thì làm được gì ạ? 그런데 아버지 곁에 있으니 많은 그런 경주들, 승리들을 경험했잖아요. Nhưng mà vì ở bên cạnh cha nên là người con này đã trải qua được rất nhiều những cuộc đua và giành chiến thắng ạ. 예, 우리 형제자매님들 꼭 교회 안에 계셔야 합니다. Và rất mong rằng anh chị em của chúng ta nhất định ở trong hội thánh nhà. 이 세상 그 어디에도 교회처럼 따뜻하고 사랑이 넘치는 곳은 없습니다. Không có nơi nào ấm áp và hạnh phúc được bằng ở trong hội thánh à. 왜냐하면 교회 안에 주님이 계시거든요. Bởi vì ở trong Chúa có bởi vì trong hội thánh có Chúa ạ. 기도하고 마치겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện kết thúc ạ. 하나님 아버지, 이 땅의 많은 사람들 중에 저희를 먼저 구원해 주심을 너무나 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã cứu vớt chúng con trước trong số bao nhiêu người trên thế gian này. 저희가 미련하고 연약해서 하나님의 뜻도 또 하나님의 사랑도 알지 못하고 살아갈 때가 많습니다. Bởi vì chúng con còn ngu dại nên nhiều lúc chúng con không sống được theo ý muốn của Đức Chúa Trời. 주님의 뜻과 말씀과 사랑으로 저희를 더욱 온전케 하여 주시길 기도드립니다. Nguyện xin Chúa Ngài làm cho chúng con được trở nên trọn vẹn hơn nữa bằng lời của Chúa, bằng ý muốn của Chúa. 아직 구원에 확신이 없으신 분들 꼭 이 문제 확실히 해결하고 주님 배울 수 있도록 자비를 베풀어 주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài ban sự từ bi để những người vẫn chưa chắc chắn sự cứu rỗi có thể nhất định học để chắc chắn sự cứu rỗi này. 혹 마음에 고통과 또 슬픔이 있는 분들이 있다면 Nếu như có người nào trong lòng đang có sự đau khổ và nỗi buồn 주님의 말씀과 사랑으로 더욱 붙들어 주시고 thì nguyện xin Chúa Ngài nắm giữ người đó bằng tình yêu thương và lời của Chúa 실족하지 않도록 도와주시옵소서. để người đó không vấp ngã. 지난 한 주 너무나 귀한 시간들을 허락해 주심에 다시 한번 감사드립니다. Chúng con gửi lời cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã ban cho chúng con một tuần rất quý báu vừa rồi. 저희 모두가 주님께 귀히 쓰임 받다가 주님 배울 수 있도록 저희 삶을 다스려 주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài cai trị đời sống của chúng con để cho chúng con có thể nhận được sự sử dụng một cách quý giá. 저희를 구원하여 주신 고마우신 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúa là đấng đã cứu vớt chúng con và chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.